Người phía sau hắn hình như là vị đại tiên hiển linh thật rồi. Nhiều người dân còn thấy Từ Phương đứng sau Tôn Ngộ Không, áo xanh, dung mạo tuấn tú. Đại tiên, mau bái kiến đại tiên. Dân làng chẳng còn sợ chư bát giới, sa tăng nữa, quỳ rạp trước Từ Phương. Mọi người mau đứng dậy. Từ Phương nhìn dân làng, cảm khái vô cùng. Những người phàm yếu đuối này mấy năm qua vẫn luôn thờ cúng mình, chưa từng gián đoạn. Vậy mà hắn lại không hề hay biết, cũng chưa từng hiển linh giúp đỡ họ điều gì. Dù vậy, họ vẫn một lòng thành kính. Điều này càng khiến Từ Phương chắc chắn Tôn Ngộ Không đang làm nhiệm vụ. Bởi lúc rời Ngũ Trang quán, hai người đi về phía nam, trong khi Tây Thiên ở hướng tây. Tôn Ngộ Không dẫn đường về phía nam rõ ràng là biết đường rồi. Như vậy, chắc chắn Phật môn đã sắp đặt lại kiếp nạn ở đây. Bởi Tôn Ngộ Không biết yêu tinh cá chép đã bị Từ Phương tiêu diệt, vậy mà vẫn dẫn đội thỉnh kinh đến đây. Sư phụ, thật sự là người sao? Lúc này, một bé gái chừng 7-8 tuổi chen ra khỏi đám đông, gãi đầu, nhìn chằm chằm Từ Phương, hỏi: "Sư phụ, người có phải yêu quái biến thành không?" Từ Phương ngẩn ra, nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn của bé gái, dường như hiểu ra điều gì. Hồi đó, khi gặp yêu tinh cá chép, hắn thấy có một cặp đồng nam đồng nữ bị đem ra tế. Yêu tinh ăn thịt đồng nam, còn đồng nữ được hắn cứu, thậm chí còn truyền cho một đoạn pháp quyết. Giờ đây, khuôn mặt bé gái này có chút trùng khớp với ký ức năm xưa. Bé gái không dám chắc chắn người trước mặt là Từ Phương vì còn quá nhỏ. Dù ký ức năm đó rất sâu đậm, nhưng theo thời gian cũng trở nên mơ hồ. Hơn nữa, sau khi tu luyện pháp quyết, nàng biết yêu ma có thể biến hình. Cô bé này cũng tinh ý đấy. Thấy vậy, Từ Phương mỉm cười, truyền âm một đoạn khẩu quyết. Quả nhiên là sư phụ. Đệ tử bái kiến sư phụ. Bé gái mừng rỡ, lập tức nhận ra Từ Phương, quỳ xuống bái lại. Đứng dậy đi, con ngoan. Từ Phương mỉm cười, đỡ bé gái dậy, hỏi: "Con tên gì?" Năm xưa hắn chỉ làm việc thiện theo bản năng, không ngờ bé gái này lại thật sự tu luyện pháp quyết. Đã có duyên, Từ Phương cũng không ngại nhận đệ tử. Chỉ là hắn không ngờ mọi chuyện lại kỳ diệu đến vậy, bản thân cũng đến lúc thu nhận đồ đệ. Vạn vật luân hồi, quả là có quy luật riêng. Năm đó, khi bái sư Phương Thốn Sơn, hắn chưa từng nghĩ sẽ có ngày này. Kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, check-in bên bờ thông thiên hà. Cảm nhận được luân hồi, khen thưởng pháp tắc luân hồi, ngộ tính cộng 100. Giọng nói của hệ thống vang lên đột ngột khiến Từ Phương ngẩn ra. Mấy năm nay, hắn vẫn kiên trì check-in hàng ngày, nhưng chẳng được thứ gì tốt, chỉ là cộng dồn thuộc tính. Nhưng mỗi khi hắn có cảm ngộ, hệ thống lại luôn mang đến bất ngờ. Ví dụ như lúc ở Ngũ Trang quán, check-in được pháp môn tu lý càn khôn. Giờ đây, ở Thông Thiên Hà, chỉ một chút cảm khái, lại check-in được pháp tắc luân hồi. Check-in ngay. Đệ tử Lý Song năm xưa được sư phụ cứu mạng, truyền thụ pháp môn, không biết lấy gì báo đáp, xin sư phụ đến nhà nghỉ ngơi, để đệ tử được hầu hạ. Lý Song quỳ trước Từ Phương không đứng dậy. Từ Phương phất tay, Lý Song liền cảm thấy toàn thân không thể cử động, tự nhiên đứng lên. Năm xưa ta cũng không cố ý, chỉ tiện tay cứu con, truyền cho con pháp quyết mà thôi. Từ Phương nói. Lý Song nghe vậy, vội vàng nói: mấy năm nay, con luôn chăm chỉ tu luyện, ngày nào cũng đến từ đường cầu nguyện, mong sư phụ lại giáng lâm. Giờ sư phụ đã đến, nghe ý này là không muốn nhận con làm đồ đệ sao? Có phải do tư chất của con quá kém? Dân làng thấy Lý Song dường như muốn đưa Từ Phương đi, liền xúm lại quỳ trước Từ Phương, tranh nhau nói: tiên nhân đến nhà con đi. Nhà con sung túc, rượu ngon vô số, đảm bảo tiên nhân ăn ngon, ngủ yên. Dạo, nhà ngươi nghèo rớt mồng tơi, còn dám mời tiên nhân đến nhà. Tiên nhân đến nhà con đi. Đừng, tiên nhân, ngươi đến chỗ con đi. Mọi người ồn ào, họ tận mắt chứng kiến thần tiên xuất hiện, tự nhiên không muốn bỏ lỡ cơ hội tiếp xúc gần gũi này. Hơn nữa, Lý Song còn có danh nghĩa sư đồ với tiên nhân, nếu tiên nhân thật sự đến nhà Lý Song, chẳng phải họ sẽ bỏ lỡ cơ hội làm quen với tiên nhân sao? Thấy mọi người tranh nhau nói, Tôn Ngộ Không, Đường Tăng và những người khác đã sớm ghen tị. Còn Từ Phương thì hơi đau đầu, hắn không thích đối mặt với loại tình huống này, lại không thể ra tay với họ. Bực bội, Từ Phương ra hiệu cho Lý Song dẫn đường, rồi vội vàng gọi Tôn Ngộ Không cùng những người khác nhanh chóng đi theo. Trên đường đi, Từ Phương trò chuyện với Lý Song, được biết nơi này gọi là Trần Gia Trang, đa số dân làng đều họ Trần, chỉ có vài hộ là người nơi khác chuyển đến, nhà Lý Song là một trong số đó. Hiện tại, nhà Lý Song chỉ có hai người là Lý Song và cha nàng. Năm đó, Từ Phương qua Thông Thiên Hà bem yêu tinh cá chép, nhưng đã muộn một bước, không cứu được em trai Lý Song. Mẹ nàng vì nhớ con trai mà sinh bệnh, chỉ 3 tháng sau liền qua đời. Cha nàng, Lý Tam Lang, vì mất vợ mất con mà đau khổ, ngày ngày ở nhà uống rượu giải sầu. May mà Lý Song hiểu chuyện, vừa tu luyện pháp quyết Từ Phương truyền thụ, vừa chăm sóc cha. Một đứa trẻ 7-8 tuổi phải gánh chịu quá nhiều. Nghe vậy, Từ Phương cũng thấy khó chịu. Dù đã bem yêu tinh cá chép, nhưng hắn vẫn không cứu được con trai Lý Tam Lang, hơn nữa mẹ Lý Song cũng qua đời sau đó. Cứu một mạng người, mất một mạng người, nhân quả tuần hoàn là vậy. Nhà Lý Song nằm ở phía bắc Trần Gia Trang.
Mọi người đi theo Lý Song khoảng một tuần hương thì đến một ngôi nhà đơn sơ nhưng được dọn dẹp gọn gàng. Chỉ có mùi rượu nồng nặc theo tiếng cửa kéo kẹt bay ra. Ngửi thấy mùi rượu, Từ Phương nhíu mày. Sư phụ đừng trách, cha con. Lý Song áy náy nói với Từ Phương. Nàng không biết sư phụ đến nên cha nàng vẫn đang uống rượu. Từ Phương không để tâm, đi theo Lý Song vào sân, thấy một người đàn ông say khướt, chừng 40 tuổi, nằm lăn lóc dưới đất, miệng lẩm bẩm, "Rượu, lấy rượu cho ta." Từ Phương, sao chúng ta lại đến nhà này tá túc? Đường Tăng nhẫn nại đi đến bên cạnh Từ Phương, nhỏ giọng hỏi. Thật ra, không chỉ Đường Tăng, mà cả Chư Bát Giới và Sa Tăng cũng không hiểu tại sao Từ Phương lại chọn nhà này, trong khi có nhiều nhà khác. Hơn nữa, Đường Tăng là cao tăng Phật môn, sao chịu nổi mùi rượu nồng nặc này? Tuy nhiên, hiện tại quan hệ giữa Đường Tăng và Từ Phương đã dịu đi nhiều nhờ sự khuyên giải của Quan Âm Bồ Tát, đang trong giai đoạn tương đối hòa hợp. Vì vậy, dù Đường Tăng không hài lòng, nhưng cũng không dám phàn nàn nhiều. Cha, mau dậy đi, sư phụ con đến rồi. Sao cha lại say nữa rồi? Lý Song cười khổ với Từ Phương, rồi vội vàng chạy đến, cố gắng đỡ người đàn ông say xỉn dậy. Từ Phương nhíu mày, bước tới kéo Lý Song ra. Lão Chư, đi lấy một thùng nước đến đây. Từ Phương lạnh lùng nói. Chư Bát Giới ngẩn ra, nhưng không dám trái lời, liền gật đầu, chạy ra giếng, thả dây xuống, múc một thùng nước lên. Ào ào, Từ Phương nhận lấy thùng nước từ Chư Bát Giới, dội thẳng lên đầu Lý Tam Lang. Nước giếng lạnh ngắt dội lên đầu, Lý Tam Lang giật mình, mưa rồi sao? Xong, chưa nói hết câu, Từ Phương đã đá thẳng vào người Lý Tam Lang. Đứng dậy cho ta. Từ Phương quát. Pháp tắc luân hồi đột nhiên vận động. Đã có pháp tắc luân hồi, Từ Phương tự nhiên phải thử uy lực. Lý Tam Lang nghe tiếng quát, như rơi vào hầm băng, trong đầu hiện lên vô số hình ảnh, sinh lão bệnh tử, luân hồi vô tận. Chỉ trong nháy mắt, Lý Tam Lang cảm giác mình đã trải qua trăm kiếp luân hồi, sinh ly tử biệt, sống chết luân hồi, trong trăm kiếp đó, mọi thứ nhạt nhòa như nước. Bịch, Lý Tam Lang mồ hôi đầm đìa, tỉnh táo lại sau pháp tắc luân hồi, dập đầu lia lịa trước Từ Phương, đa tạ tiên trưởng. Tiểu nhân hồ đồ rồi, trải qua trăm kiếp luân hồi, Lý Tam Lang sao còn chán nản vì chuyện nhỏ nhặt này nữa. Hôm nay ta điểm hóa ngươi là vì nể mặt Song Nhi. Từ Phương thản nhiên nói. Đời người luân hồi chuyển kiếp, sinh lão bệnh tử là lẽ thường, sao có thể vì vậy mà hủy hoại bản thân. Chỉ một đoạn nhỏ luân hồi đã khiến Lý Tam Lang hoàn toàn tỉnh ngộ. Phải nói, Từ Phương rất hài lòng với pháp tắc luân hồi này. Hơn nữa, với tu vi của hắn, làm việc này chỉ là chuyện nhỏ. Còn đối với Lý Tam Lang, lại như sấm sét giữa trời quang. Từ Phương làm vậy, thứ nhất là để thử pháp tắc luân hồi, thứ hai là vì Lý Song. Dù sao hắn cũng phải tiếp tục Tây Du, không thể lúc nào cũng mang Lý Song theo bên mình. Mà Lý Song chỉ dựa vào một đạo pháp quyết hắn để lại, giờ đã tự mình tu luyện nhập môn, tư chất như vậy đã coi như không tệ. Hơn nữa, gặp gỡ Lý Song cũng coi như duyên phận, giờ điểm hóa Lý Tam Lang cũng là để ông ta chăm sóc Lý Song. Còn về sau Lý Song có thể đi được bao xa thì phải xem tạo hóa của nàng. Vâng vâng, đa tạ tiên trưởng. Lý Tam Lang liên tục gật đầu, nói, Song Nhi, mau mời các vị tiên trưởng vào nhà. Cha đi mua chút thức ăn chiêu đãi các vị. Thật ra nhà Lý Song không giàu có, hơn nữa mấy năm nay Lý Tam Lang nghiện rượu, giờ cũng may là đội thỉnh kinh ăn chay, nên Lý Tam Lang vẫn có thể lo liệu được. Tuy nhiên, Lý Tam Lang đi mua thức ăn từ lúc chiều tà cho đến khi trăng lên cao, vẫn chưa trở về. Tên đó, chắc không phải lại chạy đến quán rượu nào uống rượu đấy chứ. Chư Bát Giới nằm trên giường rên rỉ. Từ Phương không nói gì, trong lòng cảm thấy bất an. Bởi hắn biết rõ, sau khi mình ra tay, Lý Tam Lang đã hoàn toàn tỉnh ngộ, chắc chắn sẽ không tái phạm. Hơn nữa, Trần Gia Trang cũng không lớn, sẽ không có nguy hiểm gì. Lý Tam Lang đã đi đâu? Ngộ Không, ngươi ở lại bảo vệ Đường trưởng lão, ta đi xem sao. Từ Phương bấm ngón tay tính toán, trong lòng trùng xuống, nói với Tôn Ngộ Không rồi biến mất. Sư huynh, ta. Tôn Ngộ Không chưa kịp nói hết câu, Từ Phương đã biến mất, khiến hắn ngơ ngác. Trời dần tối, trăng tà. Từ Phương dịch chuyển đến một thị trấn nhỏ cách Trần Gia Trang chừng vài dặm. Dù đã khuya, nhưng thị trấn vẫn khá nhộn nhịp, đủ loại trò chơi, đèn lồng, khiến Từ Phương ngạc nhiên. Bởi đây là thế giới thần ma, khác với thế giới kiếp trước của hắn. Ở thế giới đó, đèn đuốc sáng trưng, ban đêm cũng như ban ngày. Nhưng ở thế giới này, hầu hết mọi người đều đi ngủ khi trời vừa tối. Ngoại trừ nhà giàu có, không ai muốn thắp đèn suốt đêm. Từ Phương lần theo hơi thở của Lý Tam Lang đến chợ, cuối cùng cũng thấy ông ta đang đứng ngây người. Nhìn theo hướng Lý Tam Lang, giữa tiếng ồn ào, một cô gái trẻ chừng 20 tuổi, mặc áo vải thô, đang tươi cười bán cá. Khuôn mặt cô gái bán cá này trông quen quen. Từ Phương suy nghĩ một lúc, chợt nhớ ra. Năm đó, khi cứu Lý xong, hắn đã gặp vợ Lý Tam Lang. Giờ đây, dung mạo cô gái bán cá này rất giống vợ Lý Tam Lang. Lý Tam Lang vì vợ mà nghiện rượu mấy năm trời, giờ đột nhiên gặp người giống vợ mình, thảo nào lại ngây người ra. Tên này, Từ Phương lắc đầu, thất vọng về phản ứng của Lý Tam Lang. Trên đời này chuyện gì cũng có thể xảy ra.
Vợ Lý Tam Lang đã chết từ lâu, giờ thấy người giống vợ mình mà ngây ra như vậy, có xứng đáng với những gì Từ Phương đã làm không? Chấp niệm trong lòng quả thật không dễ buông bỏ. Lúc này, trước mặt cô gái bán cá có rất nhiều người, tay cầm tiền, tranh nhau mua cá. Nhưng cô gái lại mỉm cười lắc đầu, nói: "Các vị muốn mua cá của ta để làm gì?" Nụ cười rất ngọt ngào, có chút khuynh thành. Những người đàn ông cầm tiền cười ồ lên, "Cô nương nói gì vậy? Mua cá về đương nhiên là để nấu ăn chứ." Nghe tiếng cười của họ, cô gái bán cá mỉm cười, nói: "Không được đâu, cá ở đây không thể ăn, chỉ có thể thả." Nghe vậy, mọi người ngẩn ra, rồi cười phá lên. Bỏ tiền mua cá để thả, chắc chỉ có người điên mới làm vậy. Cô nương này đang nói đùa đấy. Từ Phương tự nhiên không nghĩ vậy, bởi hắn đã nhận ra thân phận của cô gái này, hóa thân của Quan Âm. Hắn đã từng giao thiệp với Quan Âm không ít lần, nên rất quen thuộc với hơi thở của bà. Cô gái trước mặt tuy dung mạo khác với Quan Âm thường ngày, nhưng cũng là một trong những pháp tướng của bà. Quan Âm là Bồ Tát Phật môn, có 3000 pháp tướng, ngụ ý quan sát chúng sinh trong tam giới. Giờ đây, cô gái bán cá này chính là một trong số đó. Thú vị thật, yêu tinh cá chép đáng lẽ phải xuất hiện ở đây, giờ lại biến thành Quan Âm. Chẳng lẽ kiếp nạn ở Thông Thiên Hà này lại liên quan đến Quan Âm? Từ Phương nhìn cảnh tượng trước mặt, thầm nghĩ. Nhưng rồi hắn lắc đầu, bởi trước đó Quan Âm đã nói rõ muốn hợp tác với hắn, thậm chí còn thể hiện thành ý. Nếu lúc này bà tự mình tạo ra kiếp nạn cho đội Thỉnh Kinh, chẳng phải là làm việc vô ích sao? Đang khi Từ Phương suy nghĩ về mục đích xuất hiện của Quan Âm, thì đám đông đã ồn ào. Một gã béo trung niên, mặc áo lụa, đưa tay định sờ Quan Âm, cười nói: "Cô nương, hay là đến nhà ta đi, ta bao hết cá ở đây, thế nào?" "Hừ, tiểu nữ nếu muốn lấy chồng, cũng có điều kiện của mình. Vị quan nhân này xin tự trọng." Quan Âm mỉm cười né tránh. Tuy nhiên, cảnh tượng này lại lọt vào mắt Lý Tam Lang. Thấy người con gái giống vợ mình suýt bị gã béo trung niên kia sàm sỡ, Lý Tam Lang lập tức gầm lên, bỏ tay ra. Gầm lên xong, ông ta lao thẳng vào gã béo. Tên khốn nào đây? Gã béo trung niên không kịp đề phòng, thân hình béo ú bị Lý Tam Lang húc ngã xuống đất. Khi ngẩng đầu lên, Lý Tam Lang đã kéo tay áo Quan Âm, định bỏ chạy. Tuy nhiên, Quan Âm đã xuất hiện ở đây, tự nhiên sẽ không bỏ đi như vậy. Bà liền hất tay Lý Tam Lang ra, nói: "Thế này đi, tiểu nữ năm xưa từng gặp một vị cao tăng Phật môn. Vị cao tăng đó đã ban cho tiểu nữ một bộ kinh văn. Ai trong vòng một ngày có thể đọc thuộc lòng bộ kinh văn này, không sai một chữ, tiểu nữ sẽ gả cho người đó." Bà tự nhiên hiểu rõ ý đồ của đám đông này. Bọn họ thật sự muốn mua cá sao? Đừng có đùa. Đều là đàn ông, giờ thấy cô gái bán cá trẻ đẹp, liền xúm lại xem náo nhiệt. Không nói đến chuyện ôm mỹ nhân về nhà, ít nhất cũng được mãn nhãn. Tuy nhiên, vừa dứt lời, đám đông liền trợn tròn mắt. Nếu nói về tài lực, có lẽ họ đều nghèo. Nhưng Quan Âm lại nói chỉ cần đọc thuộc kinh văn là sẽ gả cho, đây chẳng phải là chuyện tốt từ trên trời rơi xuống sao? Mau nói kinh văn ra đi, hôm nay ta thức trắng đêm cũng phải học thuộc. Đúng đúng đúng, mau nói đi. Đám đông nhao nhao. Từ Phương đứng bên cạnh lắc đầu. Đã xác định Lý Tam Lang không gặp nguy hiểm, hắn cũng không định quản nữa. Quan Âm muốn làm gì thì làm, không liên quan đến hắn. Hắn chỉ là người đi Tây Thiên Thỉnh Kinh mà thôi. Nghĩ vậy, Từ Phương quay người định rời đi. Tuy nhiên, đời không như mơ. Tục ngữ nói, đời người 10 chuyện thì 8, 9 chuyện không như ý. Lại nói, trời có lúc nắng lúc mưa, người có lúc vui lúc buồn. Có những chuyện, muốn tránh cũng không tránh được. Từ Phương vừa quay người, một giọng nói nhỏ liền truyền vào tai hắn: "Từ Phương, con cá chép ta nuôi ở ao sen trước kia coi như là một công đức ta tặng ngươi. Hôm nay coi như ta nợ ngươi một lần, giúp ta diễn một vở kịch." Từ Phương ngẩng phát đầu nhìn Quan Âm bán cá. Đối phương đã nhắc đến chuyện cá chép, hắn cũng không thể làm ngơ được nữa. Trong thế giới Tây Du Ký, nhân quả là thứ rất kỳ diệu. Có lúc, khi ngươi không để ý, nó lại có thể cản trở ngươi. Ngươi không muốn giải quyết nhân quả, nhưng thiên đạo luôn có cách âm thầm khiến ngươi vướng vào. Giờ Quan Âm chủ động mở lời, nếu hắn có thể giải quyết dứt điểm nhân quả với yêu tinh cá chép, cũng là chuyện tốt. Diễn kịch thế nào? Từ Phương trực tiếp hỏi. Quan Âm gật đầu, tiếp tục truyền âm: "Dân làng ở đây ngu muội, không hiểu lễ nghĩa, ta nhân chuyện cá chép cần giáo hóa dân chúng, chuộc lại tội lỗi. Nhưng xem tình hình này, cần ngươi phối hợp một chút." Sau đó, Từ Phương lắng nghe Quan Âm truyền âm, bà nói cho hắn biết cách phối hợp. Được, chuyện này cũng đơn giản. Từ Phương gật đầu, nhân lúc đám đông không chú ý, lặng lẽ rời đi. Quan Âm mỉm cười, cất giọng đọc kinh. Đám đông gật gù lắng nghe. Tuy nhiên, đúng lúc này, trời đất đột nhiên biến sắc, cuồng phong nổi lên, cát bụi mù mịt. Mọi người kinh hãi ngẩng đầu lên, thấy phía xa chân trời, một đám mây lửa bay đến với tốc độ chóng mặt. Ầm, mây lửa rơi xuống thị trấn, đá vỡ vụn, cây cối đổ rạp, cuồng phong gào thét, khói bụi mịt mù. Giữa màn khói bụi, một con mãnh thú cao trăm trượng xuất hiện. Lần này Quan Âm nợ ta lớn rồi. Mãnh thú này chính là Từ Phương biến thành. Ban đầu, Quan Âm định dùng kinh Phật độ hóa chúng sinh.
Nhưng khi thấy Từ Phương xuất hiện, bà liền thay đổi chủ ý, để bà dùng kinh văn từ từ độ hóa dân chúng ở đây, chuộc lại tội lỗi của cá chép, thật quá chậm. Còn nếu Từ Phương biến thành mãnh thú gây họa, rồi bà ra tay hàng phục, mượn thế này có thể nhanh chóng tuyên truyền kinh nghiệm của bà. Loại chuyện này, Quan Âm không tiện tự mình làm. Dù sao thân phận bề ngoài của bà là Bồ Tát Phật môn, mà kiếp nạn trên đường thỉnh kinh đều là dành cho đội thỉnh kinh. Ngoại trừ những kiếp nạn đã được sắp đặt, nếu có người ngoài dám nhúng tay vào, không nói đến việc có chịu được cơn thịnh nộ của Phật môn hay không, chỉ riêng việc phá hoại con đường thỉnh kinh thì Tử Tiêu Cung cũng sẽ không bỏ qua cho đối phương. Còn Từ Phương thì khác, hắn là thành viên của đội thỉnh kinh, nên ngoài kiếp nạn trên đường Tây Du, không ai dám dễ dàng động đến hắn. Điều này khiến hắn trở thành con dao tốt nhất của Quan Âm. Còn về Tôn Ngộ Không và những người khác, thật ra Quan Âm cũng đã nghĩ đến, nhưng tính cách của họ khó nắm bắt, miệng lại không kín. Nếu lỡ để lộ ra ngoài, thì danh tiếng của Quan Âm sẽ bị hủy hoại. Đây cũng chính là lý do Quan Âm cần Từ Phương phối hợp diễn kịch. Giờ đây, Từ Phương đột nhiên biến thành mãnh thú cao trăm trượng, rơi xuống khiến dân chúng trong trấn hoảng sợ bỏ chạy tán loạn. Quan Âm mỉm cười, định thi triển pháp lực bay lên hàng phục Từ Phương, thì đột nhiên nghe thấy tiếng quát, nơi này lại có yêu ma. Chẳng lẽ không biết lão tôn ta ở đây sao? Ăn gậy của ta đây. Gậy như ý tỏa sáng rực rỡ, Tôn Ngộ Không cưỡi mây đến, trong tiếng gầm rú mang theo chút phấn khích. Con khỉ chớt tiệt này, chẳng lẽ nó coi ta là yêu quái trên đường thỉnh kinh sao? Từ Phương không ngờ Tôn Ngộ Không lại nhảy ra xen vào chuyện này. Bởi Tôn Ngộ Không biết sẽ có kiếp nạn ở Thông Thiên Hà, nhưng yêu tinh cá chép đã chớt từ lâu. Tôn Ngộ Không ở nhà Lý Song thấy chán, vừa thấy trời đất biến sắc, liền bay đến ngay. Ăn gậy của ta đây. Tôn Ngộ Không gầm lên, vung gậy như ý đánh tới. Keng! Từ Phương vung tay đỡ gậy, tia lửa bắn tung tóe. Ngộ Không, là ta. Từ Phương lập tức truyền âm. Tôn Ngộ Không sững người. Sư huynh, sao người lại? Điều này thật sự khiến Tôn Ngộ Không khó hiểu. Sư huynh không phải đi tìm Lý Tam Lang sao? Sao lại vô cớ biến thành mãnh thú ở đây gây họa? Chẳng lẽ sư huynh muốn ăn thịt người? Tôn Ngộ Không càng nghĩ càng lệch lạc. Từ Phương cũng không tiện giải thích nhiều, liền truyền âm, chuyện này là việc riêng của ta, ngươi cứ về trước đi. Đối với Từ Phương, Tôn Ngộ Không tin tưởng tuyệt đối, liền thu gậy như ý, bay đi như một cơn gió. Quan Âm ở dưới thở phào nhẹ nhõm, cũng không quan tâm đến Tôn Ngộ Không nữa, liền làm theo kịch bản đã bàn với Từ Phương, ra tay hàng yêu. Phật quang tỏa sáng rực rỡ, Quan Âm hiện thân, dùng Phật quang hàng phục Từ Phương. Bà không dám chậm trễ nữa, nếu không biết còn chuyện gì bất ngờ xảy ra. Đã là Quan Âm Bồ Tát Phật môn, ta thua rồi, ta sẽ quay lại. Sau khi Quan Âm ra tay, Từ Phương liền ngã xuống đất một cách khoa trương, rồi rút lui. Còn dân làng trong trấn đã sớm sợ hãi đến run rẩy. Quan Âm nhìn bóng lưng Từ Phương rời đi, bất đắc dĩ thở dài, rồi nói lớn, mọi người đừng sợ, yêu quái kia đã bị Phật quang của ta đánh lui, tạm thời không dám quay lại. Mọi người hãy học thuộc kinh văn ta để lại, nếu có yêu quái, hãy dùng Phật quang xua đuổi. Đây chính là mục đích của bà. Dân làng lúc này đã sợ mất mật, thấy pháp thân hùng vĩ của Quan Âm, lại nghe bà nói vậy, liền dập đầu lia lịa. Kinh văn Quan Âm để lại cũng được họ ghi nhớ kỹ lưỡng. Cũng nhờ vậy, sau khi học thuộc kinh văn này, lòng tham và sân hận trong lòng họ cũng giảm đi không ít. Đây chính là giáo hóa chúng sinh. Công đức này không liên quan gì đến Từ Phương, đều thuộc về Quan Âm. Đương nhiên, Từ Phương cũng không quan tâm đến công đức, hắn muốn là giải quyết dứt điểm chút nhân quả với Quan Âm. Còn những thứ khác không liên quan đến hắn. Ngoài 33 tầng trời, trong hỗn độn hư không, bên ngoài Tử Tiêu Cung, nơi đây hùng vĩ tráng lệ, xung quanh là những vì sao lấp lánh, nhìn ra xa không thấy điểm cuối của bầu trời sao, lúc này lại hiện lên một vẻ đẹp khác lạ. Mà dưới bầu trời sao này, trong hỗn độn hư không, lại có người cưỡng ép mở ra một không gian rộng lớn. Trên không gian đó, có đá quý không rõ tên trải thành, nhìn ra xa, trải dài khắp tam giới, không thấy bến bờ. Những khe rãnh đan xen trong không gian này, giống như một bàn cờ. Bàn cờ này nằm giữa trời đất, như thể cả tam giới, thậm chí cả hư không ngoài 33 tầng trời đều được bao gồm trong bàn cờ. Lúc này, có vài bóng người đang đứng trên đó. Ta đến muộn rồi. Lúc này, một bóng người có vẻ mệt mỏi rơi xuống bàn cờ, hiện ra pháp tướng Quan Âm. Xem ra tu vi của Quan Âm tôn giả đã tinh tiến hơn rồi. Một bóng người trên bàn cờ thấy thần thái của Quan Âm sau khi đến, dường như hiểu ra điều gì, liền nói. Quan Âm nhìn người đàn ông tuấn tú cầm tam tiêm lưỡng nhận đao trước mặt, cũng gật đầu, Dương Thiên Quân, đã lâu không gặp. Từ nay về sau, ta không còn là Quan Âm tôn giả nữa. Ồ, vậy là ngươi đã nghĩ thông rồi. Ánh mắt Dương Tiễn cũng trở nên dịu dàng hơn, nói, ta vừa từ Thông Thiên Hà trở về, giải quyết một chút nhân quả nhỏ. Quan Âm gật đầu, nói, trong sông có những con cá tưởng như tự do tự tại, nhưng dù thế nào, chúng cũng không thể bơi ra khỏi mặt nước. Phàm trần tục thế, cũng giống như chúng ta, đều có ràng buộc. Ta thả cá trong Thông Thiên Hà, xiềng xích trong lòng cũng được cởi bỏ. Nói đến đây, Quan Âm nhìn Dương Tiễn, mỉm cười, vì vậy, ta đã hiểu ra rất nhiều chuyện.
Từ nay về sau, Quan Âm tôn giả của Phật môn không còn nữa, chỉ còn Nam Hải Diệu Thiện Quan Âm. À không, phải là Diệu Thiện Diệu Âm. Một chàng nói khiến Dương Tiễn cắm tam tiêm lưỡng nhận đao xuống đất, rồi vỗ tay cười lớn, nói hay. Kiến giải này khiến ta bội phục. Cởi bỏ xiềng xích trong lòng, chấp niệm trong lòng ngươi có được cởi bỏ không? Lúc này, một tiếng hừ lạnh đột nhiên vang lên. Sau đó, một luồng sáng từ phương Tây bắn đến, ầm một tiếng rơi xuống bàn cờ. Nhưng kỳ lạ là, lớn như vậy nếu ở tam giới, chắc chắn là một tai kiếp đủ để hủy diệt trời đất. Nhưng trên bàn cờ này, lại không hề bị hư hại chút nào. Chuẩn đề. Dương Tiễn cười lạnh, đối mặt với thánh nhân phương Tây, lại không hề tôn kính. Chuẩn đề lão nhi, ngươi dám làm vậy ở ngoài Tử Tiêu cung, chẳng lẽ không sợ cơn thịnh nộ của đạo tổ sao? Chuẩn đề hừ lạnh, dường như không ưa gì Dương Tiễn, cười lạnh nói, đừng có vu oan giá họa cho ta. Dương Tiễn, năm xưa ta tha cho ngươi một mạng, chẳng lẽ không biết ơn sao? Ha ha ha. Nếu không phải bọn ngươi đánh lén, chỉ sợ hắn đã chết từ lâu rồi, còn nói gì đến tha mạng. Dương Tiễn hừ lạnh, đừng quên, người đó chỉ là biến mất, chưa chắc đã chết. Chẳng lẽ ngươi không sợ người đó xuất hiện trở lại? Ngươi nói gì? Tuy nhiên, lời Dương Tiễn vừa dứt, Chuẩn đề chưa kịp phản ứng, Diệu Thiện đã mở to mắt, vội vàng hỏi, ngươi nói hắn chưa chết? Hừ, ngươi thật sự tin hắn sao? Chuẩn đề hừ lạnh, nói, Quan Âm, nếu bây giờ ngươi quay đầu lại, ta sẽ. Còn nếu ngươi nhất quyết muốn cùng Dương Tiễn tìm đường chết, e là không ai bảo vệ được ngươi đâu. Chuẩn đề thánh nhân, đã bao nhiêu năm không gặp, vẫn sắc bén như vậy. Lúc này, một giọng nói vang lên. Tiếp đó, một luồng sáng xuất hiện, rơi xuống bàn cờ. Ngọc Hoàng Đại Đế mặc long bào, chậm rãi lên tiếng. Chuẩn đề nhíu mày, nhìn vị trí của Ngọc Đế và Dương Tiễn, trong lòng thầm lo lắng. Vị trí của hai người này mơ hồ tạo thành thế gọng kìm. Xem ra, gần đây quan hệ giữa hai người này đã dịu đi. Tuy với tu vi của Chuẩn đề, tự nhiên không sợ hai người này, nhưng thế lực mà hai người này đại diện lại không phải là thứ Chuẩn đề dám đắc tội. Không nói đến Dương Tiễn luôn thần bí, chỉ riêng Ngọc Đế, phía sau là đạo tổ Hồng Quân. Dù Chuẩn đề là một trong 6 vị thánh nhân, tu vi của Dương Tiễn và Ngọc Đế trong mắt ông ta chỉ như hạt bụi. Tuy nhiên, thế lực mà họ đại diện lại là thứ mà Chuẩn đề không muốn chọc vào. Dương Tiễn luôn thần bí, từ thời Hồng Hoang đã nổi danh khắp thiên hạ, phía sau dường như còn có một vị đại thần. Còn Ngọc Đế, hầu như tất cả chúng sinh trong tam giới đều biết, phía sau ông ta là đạo tổ Hồng Quân. Dù Hồng Quân đạo tổ không thể can thiệp vào mọi việc, nhưng đây cũng không phải là người mà Chuẩn đề có thể dễ dàng động đến. Dù sao, hai bên chỉ đấu khẩu, chứ không phải thật sự giao chiến. Thấy Ngọc Đế và Dương Tiễn tạo thành thế gọng kìm, Chuẩn đề hừ lạnh một tiếng, phẩy tay áo bỏ đi, không nói nữa. Sau đó, lại có luồng sáng lướt qua, rơi xuống bàn cờ. Từng bóng người chiếm giữ các góc bàn cờ, đan xen ngang dọc, tạo thành một thế cờ hiểm hóc. Chỉ là không biết đây là thế cờ sống hay thế cờ chết, mà người cầm cờ lại là ai. Tổ sư cũng đến rồi. Lúc này, Dương Tiễn thấy một bóng người quen thuộc, chính là tổ sư Tu Bồ Đề. Tu Bồ Đề gật đầu với Dương Tiễn. Khi thấy Diệu Thiện, ông ta đột nhiên trợn tròn mắt, ngươi cũng đến rồi. Tôn giả, ta không còn là Diệu Thiện nữa. Diệu Thiện chắp tay với Tu Bồ Đề. Tu Bồ Đề lập tức hiểu ý Diệu Thiện. Diệu Thiện, xem ra lời tiên đoán của Thiên Tôn triệu năm trước đã thành hiện thực. Nghe Tu Bồ Đề nhắc đến hai chữ Thiên Tôn, Diệu Thiện nhíu mày, vội vàng nói, tôn giả, ý người là sư huynh. Hắn, năm đó, trước khi Thiên Tôn gặp nạn đã từng nói, bàn cờ thiên địa này chính là cơ hội để hắn tái xuất. Lúc đó, hắn cũng từng nói, khi chúng ta tụ tập trên bàn cờ thiên địa này, cũng chính là ngày ngươi, Diệu Thiện, trở về. Tu Bồ Đề cảm khái nói. Dòng sông thời không hỗn loạn, Thiên Tôn triệu năm trước đã có thể tiên đoán được chuyện hôm nay, tu vi thần thông thật sự là vô song cổ kim. Như vậy, năm đó hắn nói sẽ tái xuất hiện, chắc chắn không phải nói suông. Sư huynh, hắn thật sự chưa chết sao? Rõ ràng, Diệu Thiện biết Tu Bồ Đề không phải người nói đùa. Nghe vậy, trong lòng bà dâng lên một nỗi chua xót khó tả. Triệu năm trước, bà cứ nghĩ sư huynh đã chết, không ngờ lại có kỳ tích tái xuất. Chỉ là không biết trong triệu năm qua, sư huynh đang ở đâu. Ngoài Diệu Thiện và Dương Tiễn là người trong cuộc, những người khác nghe lời Tu Bồ Đề nói, đều vô cùng kinh ngạc. Lúc này, trên bàn cờ đã có hơn 10 người, Diệu Thiện, Dương Tiễn, Tu Bồ Đề, Hạo Thiên, Ngọc Đế, Như Lai Phật Tổ, Chuẩn Đề Thánh Nhân, Thái Thượng Lão Quân, Thông Thiên Giáo Chủ, Nguyên Thủy Thiên Tôn, Di Lặc Phật, Tiếp Dẫn Thánh Nhân, Nữ Oa Nương Nương, Nhiên Đăng Cổ Phật. Những người này, đa số đều tồn tại từ thời kỳ đầu của Hồng Hoang, tự nhiên biết rõ thân phận và sự khủng khiếp của Thiên Tôn mà Tu Bồ Đề nhắc đến. Người như vậy, chẳng phải đã chết trong trận chiến năm đó rồi sao? Nhưng tại sao Tu Bồ Đề lại nói người này sẽ xuất hiện? Nếu hắn trở lại, e là chúng ta sẽ không còn đường sống. Chuẩn Đề ánh mắt lóe lên, nhìn Tiếp Dẫn Thánh Nhân bên cạnh, nhỏ giọng nói, sư huynh, năm đó chúng ta đã đắc tội hắn đến mức không thể tha thứ. Nếu hắn trở lại, đừng nói là Phật môn, e là cả hai chúng ta cũng khó thoát khỏi kiếp nạn này. Tiếp Dẫn cũng gật đầu, suy nghĩ một lúc rồi nói, chuyện năm đó,
Không chỉ có hai anh em chúng ta, ba vị thánh nhân đạo môn, ngoài Thông Thiên, hai người còn lại cũng khó thoát. Đúng vậy. Chuẩn Đề gật đầu, nhìn về phía Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thái Thượng Lão Quân, dường như bình tĩnh nhưng trong mắt lại thoáng chút lo lắng, nói, đến lúc đó, chúng ta chỉ cần chuẩn bị trước. Năm xưa có thể bem hắn một lần, bây giờ cũng có thể bem hắn lần nữa. Rõ ràng, Thái Thượng Lão Quân và Nguyên Thủy Thiên Tôn lúc này cũng đã chú ý đến vẻ mặt của hai thánh nhân phương Tây. Sư huynh, chuyện này huynh thấy sao? Nguyên Thủy Thiên Tôn nhìn Thái Thượng Lão Quân. Thái Thượng Lão Quân lắc đầu, nói, chuyện của chúng ta không nguy hiểm như hai người Chuẩn Đề, hà tất phải ra mặt. Hơn nữa, người đó tạm thời chưa xuất hiện, chưa cần phải ứng phó. Ông ta chủ trương thanh tịnh vô vi, hơn nữa kế hoạch của Phật môn đang được tiến hành, đến bàn cờ thiên địa này cũng là vì con đường thông thiên, tuyệt đối không thể để người khác phá hoại kế hoạch. Nghe vậy, Nguyên Thủy Thiên Tôn gật đầu, không nói nữa. Đúng lúc này, bên ngoài bàn cờ thiên địa, hào quang màu tím tỏa sáng, Tử Tiêu Cung hùng vĩ ầm một tiếng mở ra. Tiếng đạo âm hùng hồn từ bên trong truyền ra, "Lão tử, các ngươi tụ tập ở đây là vì con đường thông thiên, các ngươi có ý kiến gì?" Bái kiến đạo tổ. Tiếng nói vừa dứt, hơn 10 người đứng trên bàn cờ đồng loạt cúi đầu hành lễ. Sau đó, từ cổng Tử Tiêu Cung bước ra một đứa trẻ chừng 7, 8 tuổi, nói giọng trẻ con, "Lão gia nói rồi, bảo các ngươi mau chóng giải quyết chuyện này, đừng làm lỡ việc ông ấy chơi cờ." "Vâng." Nguyên Thủy Thiên Tôn vội vàng bước lên, nói, "Bẩm sư tôn, con đường thông thiên này là do ngài đặt ra, hơn nữa năm xưa ngài cũng đã từng đi qua một lần. Giờ kiếp nạn đã bắt đầu, đệ tử tuyệt đối không có ý kiến gì. Chỉ là, Phật môn lại nhân cơ hội thu thập tín ngưỡng của chúng sinh tam giới, việc này chẳng phải làm loạn ý định ban đầu của lão ra sao?" Thái Thượng Lão Quân bên cạnh cũng gật đầu, vẻ mặt tuy bình tĩnh nhưng lời nói lại sắc bén, "Đúng vậy, sư tôn. Năm đó, lúc phong thần, đệ tử đạo môn đã có vô số người bị đưa sang phương Tây. Chúng ta vốn không muốn so đo với phương Tây, nhưng giờ bọn họ lại được nước lấn tới. Nếu cứ tiếp tục như vậy, e rằng Phật môn sẽ độc chiếm tam giới, không còn chỗ cho đạo môn. Kính xin sư tôn làm chủ." Lời vừa dứt, giọng nói già nua trong Tử Tiêu Cung dường như suy nghĩ một lúc, rồi nói, "Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn, hai người nói sao?" "Bẩm sư tôn, đệ tử không có gì để nói." Chuẩn Đề vừa định mở miệng, đã bị Tiếp Dẫn ngăn lại. Sau đó, Tiếp Dẫn nói, "Đệ tử chỉ biết sư tôn luôn công bằng. Phật pháp đông truyền đặt trên con đường thông thiên cũng là do sư tôn đồng ý. Phật môn chúng ta không hề nhúng tay vào, chỉ có những kiếp nạn đã được định sẵn. Ngược lại, đạo môn không chỉ nhiều lần nhúng tay vào con đường này, mà còn lôi kéo người của Phật môn chúng ta, thậm chí còn đưa người không liên quan vào con đường thông thiên." "Người không liên quan?" Giọng nói trong Tử Tiêu Cung ngạc nhiên, tại sao người không liên quan lại có thể đặt chân lên con đường thông thiên? "Bẩm sư tôn, người này tên là Từ Phương, vốn là đệ tử của Tu Bồ Đề, sau đó cùng Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung, còn làm bị thương Như Lai Phật tổ của Phật môn chúng ta. Giờ lại được Thái Thượng Thánh Nhân của đạo môn chỉ dẫn, đặt chân lên con đường thông thiên, nhiều lần phá hoại chuyện của Phật môn chúng ta, còn phá hoại cả con đường thông thiên." Chuẩn Đề thấy cơ hội, vội vàng nói. Chuẩn Đề chỉ một câu nói, đã nói trúng điểm mấu chốt của vấn đề, ném thẳng lên đầu Thái Thượng Lão Quân. Trong Tử Tiêu Cung vẫn im lặng, hiển nhiên là đang chờ phản hồi của Lão Quân. Vẻ mặt ung dung của Lão Quân cuối cùng cũng không giữ được nữa. Tuy rằng lúc trước ở đâu xuất cung, ông đã nói với Từ Phương về con đường thông thiên, nhưng chuyện này có thể giấu được Như Lai, lại không thể giấu được Chuẩn Đề, cũng là thánh nhân. Còn về phần Hồng Quân thì không ai biết ông ta nghĩ gì. "Kính bẩm sư tôn, việc Từ Phương có thể đặt chân lên con đường thông thiên, thực ra có nguyên nhân cả." Thái Thượng Lão Quân trầm ngâm một lát rồi nói, "Chuyện này, Tu Bồ Đề rõ nhất. Từ Phương là đệ tử của Tu Bồ Đề, vốn có thủ oán với Phật môn. Trước đây, vào lúc Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung, nhân vật chủ chốt của việc Phật pháp truyền sang Đông thổ, Tu Bồ Đề đã từng xuất hiện, giao dịch với Chuẩn Đề sư đệ để bảo toàn tính mạng cho Từ Phương. Đệ tử nói cho Từ Phương về con đường thông thiên, thực ra cũng là để người này không chết trong tay Phật môn." "Sư tôn, người này tên là Từ Phương ạ." Đến cuối câu, Lão Quân nhấn mạnh vào cái tên Từ Phương. Trong Tử Tiêu Cung, linh khí dồi dào. Phía sau đại điện, trên một ngọn núi, một lão giả mặc đạo bào xám, râu tóc bạc trắng, đang ngồi trước một bàn cờ. Trên bàn cờ là một ván cờ tàn, quân cờ đen trắng đan xen nhau. Nếu ai đó đến gần, sẽ kinh ngạc phát hiện những quân cờ đen trên bàn cờ lại được xếp thành hai chữ Từ Phương. Tên của Từ Phương lại xuất hiện trên bàn cờ ở Tử Tiêu Cung. Khi Thái Thượng Lão Quân nói, ánh mắt liếc nhìn Thông Thiên giáo chủ. Trong Lục Thánh, ngoại trừ Thông Thiên giáo chủ bị cấm túc trong Tử Tiêu Cung, không ai có thể đặt chân đến đây. Rõ ràng, thế cờ trên bàn cờ tàn này cũng là do Thông Thiên giáo chủ nói cho Thái Thượng Lão Quân biết. Mặc dù không biết tại sao bàn cờ tàn trước mặt Hồng Quân đạo tổ lại xếp thành hai chữ Từ Phương, nhưng Thái Thượng Lão Quân hiểu rằng ván cờ này chắc chắn có ý nghĩa sâu xa. Từ Phương, Từ Phương. Phía sau Tử Tiêu Cung, Hồng Quân nhìn bàn cờ tàn, lẩm bẩm: đây là tên của hắn sao? Là trùng hợp, hay là ngươi đã sớm dự liệu? Hai. Sau một tiếng thở dài, Hồng Quân cũng không nghe Thái Thượng Lão Quân nói gì nữa, mà thản nhiên nói:
Chuyện này các ngươi tự quyết định. Còn về con đường thông thiên, các ngươi không được phép can thiệp. Nghe vậy, Thái thượng lão quân mừng rỡ, bởi vì câu nói này đồng nghĩa với việc người ngoài hành tinh Từ Phương đã được Hồng Quân đạo tổ chấp thuận. Vậy thì đối với ông, việc sắp xếp Từ Phương vào con đường thông thiên sẽ không ai có thể ngăn cản. Ngược lại, sắc mặt của Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn và những người khác của Phật môn lại xa sầm. Ban đầu định mượn Từ Phương để làm lớn chuyện, ít nhất cũng khiến đạo môn bị Tử Tiêu cung coi là kiêu ngạo. Đáng tiếc, Hồng Quân đạo tổ dường như không quan tâm đến việc Từ Phương nhúng tay vào con đường thông thiên. Nếu chỉ như vậy thì thôi, nhưng lần này giao tranh với đạo môn, vì lời nói của Hồng Quân đạo tổ, Phật môn đã thất thế. Quả nhiên, lúc này Nguyên Thủy Thiên Tôn trầm giọng nói, sư tôn đã không cho phép chúng ta can thiệp vào con đường thông thiên, vậy thì Chuẩn Đề, bây giờ ngươi phải cho chúng ta một lời giải thích. Nói đến đây, Nguyên Thủy Thiên Tôn dừng lại, nhìn đồng tử đứng trước cửa Tử Tiêu cung, thấy hắn không có phản ứng gì, trong Tử Tiêu cung cũng không có lời nào truyền ra, liền càng thêm tự tin. Con đường thông thiên này vốn là do sư tôn định ra, vậy mà các ngươi lại nhân cơ hội này thu thập tín ngưỡng, thậm chí còn nhúng tay vào đạo môn chúng ta. Chuyện này, các ngươi định giải thích thế nào? Thái thượng lão quân và Thông Thiên giáo chủ không nói gì, mà trực tiếp đứng sau Nguyên Thủy Thiên Tôn. Tuy rằng năm đó, lúc phong thần diễn ra, nội bộ đạo môn đấu đá gay gắt, nhưng bây giờ lại liên quan đến Phật đạo hai bên, Tam Thanh tự nhiên đồng lòng. Dù sao bọn họ đều hiểu rõ, đạo môn còn tồn tại thì bọn họ mới có hy vọng tranh giành. Nếu đạo môn tiếp tục nội chiến, dưới sự xâm lấn của Phật môn, toàn quân bị diệt vong, tín ngưỡng tam giới không còn, thì sự tranh đấu của bọn họ cũng không còn ý nghĩa gì nữa. Phía bên kia, những người của Phật môn mặt mày ủ rũ. Rõ ràng, lần này trong cuộc tranh giành khí vận của trời đất, Phật môn đã thua. Không chỉ vậy, thậm chí ngay cả con đường thông thiên, bọn họ cũng mất không ít quyền lên tiếng. Nguyên Thủy đạo hữu, lời này sai rồi. Chuyện Phật pháp chuyển sang Đông thổ đã được mọi người đồng ý từ lâu. Hơn nữa, trên con đường này, nếu không có Phật môn, cũng tổn thất không ít. Bồ Tát, La Hán đều có người hy sinh, lại còn có kẻ phản bội. Tiếp Dẫn thánh nhân chậm rãi nói, ánh mắt nhìn về phía Diệu Thiện và một vị hòa thượng mập mạp đang cười tủm tỉm, Đông Lai Phật tổ, Di Lặc Phật. Diệu Thiện khẽ gật đầu, định bước lên phía trước, nhưng Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao lại chắn ngang trước mặt. Dương Tiễn khẽ lắc đầu, ra hiệu cho Diệu Thiện đừng lên tiếng. Tiếp Dẫn Phật tổ, lần này nói, con đường thông thiên. Hơn nữa, Diệu Thiện vốn không phải người của Phật môn, sao có thể nói là phản bội. Nói đến đây, trên mặt Dương Tiễn hiện lên một nụ cười lạnh. Hơn nữa, các ngươi thực hiện Phật pháp chuyển sang Đông thổ, người chịu tổn thất lớn nhất là Nữ Oa nương nương. Các ngươi quả nhiên vẫn luôn thích đổ tội lên đầu người khác. Một câu nói, lại kéo cả thánh nhân Nữ Oa của yêu tộc vào. Nữ Oa nương nương thần sắc bình tĩnh, nhìn Dương Tiễn, rồi lại nhìn Tiếp Dẫn, Chuẩn Đề, nhưng không nói gì. Đối với bà thành thánh bằng chính đạo, bây giờ dù là con đường thông thiên hay Phật pháp chuyển sang Đông thổ, thậm chí ngay cả bên trong Phật môn và đạo môn, đều có người của nhân tộc hoặc yêu tộc. Yêu tộc là nơi sinh ra và nuôi dưỡng bà, còn nhân tộc là do bà tạo ra. Đứng về phía nào cũng không phải điều bà mong muốn. Năm đó, Phong Thần đã bị phương Tây chiếm lợi thế, bây giờ bà không muốn nhúng tay vào bất cứ chuyện gì nữa, bị người ta lợi dụng. Ngược lại, Di Lặc Phật vẫn giữ nụ cười trên mặt, rõ ràng là không coi lời của Tiếp Dẫn thánh nhân ra gì. Tiếp Dẫn thánh nhân thấy một câu nói của mình không đạt được hiệu quả mong muốn, lại lo lắng Nguyên Thủy Thiên Tôn và những người khác sẽ nhân cơ hội làm lớn chuyện, liền lập tức chuyển mũi dùi sang Dương Tiễn, đồng thời cũng cho sư tôn cũ của mình một lời giải thích. Thật lòng mà nói, Như Lai cũng quá khó khăn. Chuẩn Đề và những người khác rõ ràng biết ý của Như Lai. Tuy nhiên, Như Lai bây giờ là người cầm lái Phật môn, đã lên tiếng rồi, bọn họ tự nhiên không thể phản đối. Chỉ có thể hừ lạnh một tiếng, không để ý đến ai khác, chắp tay hướng về Tử Tiêu cung, sau đó hóa thành một luồng ánh sáng, bay về phía tây. Lần này đa tạ sư đệ. Nguyên Thủy Thiên Tôn thấy mọi chuyện đã lắng xuống, liền mỉm cười nói với Thông Thiên giáo chủ. Tuy nhiên, Thông Thiên giáo chủ lại không nể mặt ông ta chút nào, hừ lạnh một tiếng, xoay người rời đi, trở về Tử Tiêu cung. Nguyên Thủy Thiên Tôn biết tính tình của Thông Thiên giáo chủ, cũng không để tâm, mà quay sang nhìn Thái thượng lão quân. Sư huynh, tuy rằng Như Lai đã chết, nhưng chuyện này vẫn chưa được xác nhận, vẫn cần sư huynh ra tay tạo chút áp lực cho Phật môn. Thái thượng lão quân gật đầu. Chuyện này ta sẽ sắp xếp ổn thỏa. Một đám người lớn bàn bạc xong chuyện con đường thông thiên, liền lần lượt rời đi. Còn Từ Phương, người đã bị cuốn vào chuyện này từ lâu, lại không hề hay biết. Hiện tại, thực lực của anh còn chưa đủ, tạm thời không thể tham gia vào cuộc đấu tranh của những nhân vật cấp cao này. Lúc này, anh đang bận rộn thu nhận đồ đệ. Sau khi Quan Âm Bồ Tát rời đi, Từ Phương trở về nhà họ Lý, chờ Lý Tam Lang trở về. Sau đó, Từ Phương giúp Lý Song tạo tiên thai, trực tiếp nâng tu vi của cô lên đến đỉnh phong địa tiên. Đồng thời, Từ Phương cũng truyền thụ cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết cho Lý Song. Gặp nhau 2 lần, duyên phận không cạn, nên Từ Phương quyết định chính thức thu Lý Song làm đồ đệ. So với Từ Phương, Tôn Ngộ Không lại càng phấn khích hơn. Hắn cũng không ngờ rằng mình lại có ngày được làm sư thúc. Sau khi Lý Song bái Từ Phương làm sư phụ,
liền đến hành lễ với Tôn Ngộ Không, gọi là sư thúc. Tôn Ngộ Không cũng không khách khí, trực tiếp rút 3 sợi lông cứu mạng mà Quan Âm đã đưa cho hắn, tặng cho Lý Song làm quà gặp mặt, khiến Từ Phương đứng bên cạnh thèm thuồng. 3 sợi lông cứu mạng này vô cùng quý giá, đi được nửa đường Tây Du, Tôn Ngộ Không cũng không nỡ dùng, vậy mà bây giờ lại tặng hết cho Lý Song. Đương nhiên, Từ Phương là sư phụ cũng không thể keo kiệt, lấy ra Định Hải Châu được tặng năm xưa, xóa bỏ thần thức của mình trên đó, rồi tặng cho Lý Song. Mặc dù Từ Phương đã quyết định chính thức thu Lý Song làm đồ đệ, nhưng anh không định mang Lý Song theo. Dù sao con đường Tây Du đầy rẫy nguy hiểm, lại vì sự can thiệp của anh, khiến cho 81 kiếp nạn vốn có đầy biến số. Anh không muốn thất bại, lần đầu tiên thu đồ đệ đã hại chết đồ đệ. Hơn nữa, Lý Tam Lang có ân sinh thành dưỡng dục với Lý Song bước chân vào tiên đạo liền mang theo nhân quả, nên Từ Phương quyết định để Lý Song ở lại Trần Gia thôn, phụng dưỡng Lý Tam Lang đến cuối đời. Vài chục năm sau sẽ chính thức đưa Lý Song đến bên cạnh mình. Tất nhiên, Từ Phương cũng không phải không có sắp xếp gì, mặc kệ Lý Song tự sinh tự diệt. Anh gọi Sơn Thần, Thổ Địa đến, an bài bọn họ âm thầm bảo vệ Lý Song. Tuy rằng thân phận của Từ Phương bây giờ đã không còn là thần tiên trên trời, nhưng với uy danh năm xưa của anh, bảo những tiểu thần này chăm sóc đồ đệ thì vẫn có chút mặt mũi. Mọi người tiếp tục lên đường. Lý Song đứng ở đầu làng tiễn biệt Từ Phương, rồi âm thầm quyết tâm tu luyện cho tốt, theo gót sư phụ. Mọi người còn chưa đi được bao xa, một tiếng chó sủa vang lên. Ngẩng đầu nhìn, một con chó nhỏ từ trên đỉnh núi gần đó nhảy ra. Khương Thần, chủ nhân nhà ta bảo ta nhắn với ngài một câu, đừng quên có người đang đợi ngài trên Hoa Sơn. Người lùn chính là Hạo Thiên Khuyển. Dương Tiễn tham gia thiên địa kỳ bàn, biết rằng Phật đạo hai bên sắp có một cuộc giao tranh thực sự. Nghĩ tới nghĩ lui, hắn không muốn Từ Phương nhúng tay vào. Dù sao, trên thiên địa kỳ bàn, đạo môn đã quyết định ra tay trước khi Như Lai bồi thường. Lúc này, nếu Từ Phương nhúng tay vào sẽ không ổn. Nhưng anh lại ở trong đội ngũ thỉnh kinh, nếu gặp chuyện mà khoanh tay đứng nhìn thì cũng không được. Vì vậy, Dương Tiễn mượn danh nghĩa Tam Thánh Mẫu Dương Thiền gọi Từ Phương đi. Từ Phương không biết nguyên nhân, chỉ nghĩ là Dương Tiễn bất mãn vì những năm nay anh chưa từng đến thăm Dương Thiền. Sau khi suy nghĩ một chút, anh liền an bài Tôn Ngộ Không và những người khác tiếp tục lên đường, còn mình thì lên đường đến Hoa Sơn. Chủ nhân, Từ Phương đã rời khỏi đội ngũ thỉnh kinh, đi Hoa Sơn rồi. Hạo Thiên Khuyển nhìn Từ Phương rời đi, liền trở về bên cạnh Dương Tiễn. Thực ra Dương Tiễn ở ngay gần đó, hắn cũng nhìn thấy bóng dáng Từ Phương rời đi, liền gật đầu, thở dài nói, hy vọng kịp. Với tốc độ bay trên mây của Từ Phương, Hoa Sơn tự nhiên chỉ trong chốc lát đã đến. Từ xa đã thấy Tuyết Ngấn cung người người tấp nập, không ít người dân đến dâng hương. Từ Phương cũng không kinh động đến ai, thi triển thuật ẩn thân, đến phía sau Tuyết Ngấn cung. Trong Tuyết Ngấn cung, ngoài Dương Thiền và Tiểu Lê, còn có vài thị nữ của Dương Thiền. Từ Phương vừa đến, liền thấy Dương Thiền buồn bã ngồi ở hậu sơn Hoa Sơn, ngẩn ngơ nhìn về phía xa. Đối với cô, hai người đàn ông quan trọng nhất trong cuộc đời cô quanh năm suốt tháng không đến Hoa Sơn, thật sự khiến cô buồn bực. Mặc dù có thị nữ và Tiểu Lê bầu bạn, nhưng vẫn không bằng Dương Tiễn và Từ Phương. Dương Tiễn là nhị ca của cô, trong trường hợp không biết Giao Cơ còn sống, Dương Tiễn chính là người thân duy nhất của cô. Còn Từ Phương là người cô thầm thương trộm nhớ. Chỉ tiếc là hai người này đã bao nhiêu năm rồi, cũng chưa từng đến đây. Nhị ca và chủ nhân không biết đang làm gì, lâu như vậy cũng không đến. Còn cả con chó lớn đó nữa. Tiểu Lê dẫm lên những bông hoa dại khắp núi, rồi lại ủ rũ ngồi xuống bên cạnh Dương Thiền, chán nản nói, Dương Thiền tỷ nói xem, chủ nhân có phải đã quên chúng ta rồi không? Hừ, chủ nhân đồ đáng ghét. Tiểu Lê tự lẩm bẩm. Dương Thiền mỉm cười, vuốt ve cái đuôi lông xù của Tiểu Lê, khiến Tiểu Lê run lên. Tiểu Lê, không được nói bậy. Từ sư huynh đang bận việc lớn, sao có thể quên chúng ta được? Nói đến đây, Dương Thiền như đang tự động viên mình. Anh ấy sẽ không quên chúng ta đâu. Từ Phương thi triển thuật ẩn thân, nhìn hai người, trong lòng cảm khái. Thời gian trôi qua thật nhanh, con đường thỉnh kinh của anh mới chỉ đi được một nửa, phía sau còn không biết sẽ gặp phải nguy hiểm gì. Thật lòng mà nói, anh chưa từng chủ động bày tỏ tình cảm với Dương Thiền, nguyên nhân cũng là vì tương lai quá gian nan, ai biết sẽ có nguy hiểm gì. Trước khi xuyên không, anh đã xem không ít phim ảnh, những tình tiết nhân vật chính vừa mới tìm được vợ, sau đó liền bị phản diện uy hiếp cũng không ít. Từ Phương không muốn phạm phải sai lầm này, nhưng bây giờ, khi nhìn thấy khuôn mặt ngày càng gầy gò của Dương Thiền, Từ Phương đột nhiên hiểu ra mình đã sai. Hôm nay có rượu hôm nay say, mặc kệ ngày mai ra sao. Nếu ngay cả người mình thích cũng không dám tranh giành, tu hành một đời còn có ý nghĩa gì? Lén lút nói xấu người khác là không tốt đâu. Từ Phương giải trừ ẩn thân, hiện ra, mỉm cười nói, Từ sư huynh. Dương Thiền nghe thấy giọng nói của Từ Phương, đột nhiên mở to đôi mắt đẹp, nhìn thấy Từ Phương mặc áo xanh, yên lặng đứng không xa, phong độ, nho nhã ôn hòa. Từ sư huynh, thật sự là huynh sao? Khoảnh khắc tiếp theo, Dương Thiền nhào vào lòng Từ Phương như chim én, ôm chặt lấy anh, sợ rằng chỉ cần lơ là một chút, Từ Phương lại biến mất. Oa, chủ nhân, huynh cuối cùng cũng đến rồi. Tiểu Lê cũng mừng rỡ,
nhảy cẫng lên, líu lo nói, chủ nhân, huynh không biết, Dương Thiền tỷ tỷ ngày nào cũng nhắc đến huynh. Tiểu Lê meo. Dương Thiền xấu hổ, mặt đỏ bừng, nhưng đôi tay ôm Từ Phương vẫn không buông ra. Rõ ràng là cô không muốn buông anh ra. Hừ, Tiểu Lê, ngươi về Tuyết Ngấn cung trước đi, ta có chuyện muốn nói với Dương tỷ tỷ. Từ Phương đưa tay ôm Dương Thiền, ra hiệu cho Tiểu Lê rời đi. Tiểu Lê trừng mắt, lẩm bẩm, hừ, chủ nhân lâu như vậy không đến, vừa đến đã đuổi Tiểu Lê đi. Tuy rất không cam lòng, nhưng khi nhìn thấy Từ Phương ôm Dương Thiền, nó vẫn nhảy chân sáo về Tuyết Ngấn cung. Dù sao nó cũng đã tu luyện thành hình người nhiều năm, tuy tâm trí và ngoại hình có vẻ hơi non nớt, nhưng những chuyện nên hiểu, nó tự nhiên cũng hiểu. Dương Thiền ngày nào cũng nhắc đến Từ Phương, nó sao có thể không biết tình cảm của Dương Thiền dành cho Từ Phương. Mà bây giờ Từ Phương đáp lại Dương Thiền, chắc chắn là có chuyện muốn nói với Dương Thiền. Tiểu Lê đương nhiên sẽ không làm phiền hai người vào lúc này. Sư huynh. Dương Thiền thấy Tiểu Lê rời đi, vừa định ngẩng đầu lên nói, thì miệng đã bị chặn lại. Nụ hôn nồng nhiệt khiến Dương Thiền gần như không thở nổi, nhưng đôi tay nhỏ bé của cô lại ôm chặt hơn. Nương nương, nương nương. Ngoài cửa, những người dân đến dâng hương đã gần như đi hết, nhưng vẫn còn một người. Vừa lúc Từ Phương định có hành động tiếp theo, thì dưới chân núi, từ Tuyết Ngấn cung chạy ra hai thị nữ, vừa chạy vừa gọi. Tuy nhiên, chưa kịp nói hết lời, Tiểu Lê không biết từ đâu nhảy ra, đặt tay lên môi, nói nhỏ, "Xuyệt, nhỏ tiếng thôi, Dương Thiền tỷ tỷ đang bận." Hai thị nữ lập tức dừng bước, nhìn về phía hậu sơn. Nhưng với nhãn lực của họ, tự nhiên không thể nhìn thấy Từ Phương và Dương Thiền trên đỉnh núi. Nhưng cũng chính vì tiếng gọi của hai thị nữ này, Dương Thiền mới thoát khỏi nụ hôn của Từ Phương. "Sư huynh." Dương Thiền nhẹ nhàng đẩy Từ Phương, để che giấu sự xấu hổ. "Minh Nguyệt và Chiêu Lộ nếu không có việc gì, chắc chắn sẽ không tự ý tìm ta." Từ Phương tiếc nuối mím môi, hai nha đầu này thật không biết điều. "Ta cùng nàng đi xem sao, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Xem các ngươi làm lỡ chuyện tốt của chủ nhân và Dương tỷ tỷ rồi kìa." Tiểu Lê thấy Từ Phương và Dương Thiền tay trong tay đi tới, bĩu môi. Minh Nguyệt và Chiêu Lộ cũng hoảng sợ, vội vàng hành lễ với Từ Phương và Dương Thiền. "Thần tướng đại nhân, chủ nhân. Trong Tuyết Ngấn cung có một tên vô lại, chúng tôi khuyên thế nào hắn cũng không chịu đi, còn nói là chủ nhân nên mới đến." "Cái gì?" Từ Phương nghe vậy liền nổi giận. "Đùa sao, bây giờ trong tam giới, ai dám làm vậy? Ai mà không biết chuyện giữa anh và Dương Thiền? Dám tìm đến tận cửa gây sự, Từ Phương vẫn là lần đầu tiên gặp. Các ngươi ở đây chờ, ta đi xem sao." Từ Phương ra hiệu cho Dương Thiền và những người khác ở lại, còn mình thì biến mất. Xuất hiện lại, Từ Phương đã ở trong Tuyết Ngấn cung. Quả nhiên, liền thấy một thư sinh trẻ tuổi, khoảng 20 tuổi, tướng mạo khá tuấn tú, nhưng lúc này, một tay hắn lại đang sờ soạng tượng Dương Thiền trên bàn thờ trong đại điện. Tìm chết. Ánh mắt Từ Phương lóe lên hung quang. Dường như sau khi anh nghĩ thông suốt cách xử lý mối quan hệ với Dương Thiền, Từ Phương lại trở thành hung thần từng tàn sát hàng triệu thiên binh năm xưa. Xoẹt một tiếng, máu tươi bắn ra. A! Tên thư sinh kêu thảm thiết, ôm cánh tay bị đứt lìa, ngã xuống bàn thờ, đập vỡ bàn thờ. Lưu Ngạn Xương, với tu vi của Từ Phương, muốn tính toán tiền kiếp, lai lịch, tổ tông 18 đời của một người phàm chỉ là chuyện nhỏ. Mà tên thư sinh trước mắt này chính là Lưu Ngạn Xương trong thần thoại, người vốn nên gian díu với Tam Thánh Mẫu Dương Thiền. "Đã có ta, ngươi không nên xuất hiện, nhưng ngươi đã xuất hiện rồi, vậy thì để ta chấm dứt nhân quả vốn có của các ngươi." Ánh mắt Từ Phương lóe lên, sau đó trực tiếp túm lấy Lưu Ngạn Xương, trong nháy mắt biến mất. Xuất hiện lại, đã ở sâu dưới lòng đất hàng chục dặm. Cách tốt nhất để chấm dứt nhân quả chính là bem chết Lưu Ngạn Xương. "Chỉ trách ngươi số khổ, lại rơi vào tay ta." Từ Phương buông tay phải đang nắm Lưu Ngạn Xương ra. Lưu Ngạn Xương bị ném qua không gian, căn bản không kịp phản ứng, trực tiếp bị chôn vùi dưới lòng đất hàng chục dặm. Nếu không có cao nhân tu luyện không gian pháp thuật cứu giúp, Lưu Ngạn Xương chắc chắn sẽ chết. Từ Phương cũng không đợi lâu, từ trong cơ thể Lưu Ngạn Xương bay ra một hồn phách. Sau đó, Từ Phương không do dự, trực tiếp đưa tay bóp nát, phụt một tiếng, hồn phi phách tán. Đối với việc tiện tay bem chết Lưu Ngạn Xương, trong lòng Từ Phương không có chút gánh nặng nào. Anh đã quyết định ở bên Dương Thiền, thì tất cả những yếu tố không thể kiểm soát, anh phải bóp chết từ trong trứng nước. Lưu Ngạn Xương có vô tội hay không, Từ Phương căn bản không quan tâm. Dường như trong vô thức, ngay cả bản thân Từ Phương cũng không nhận ra, tâm cảnh của anh dường như đã thay đổi. "Sư huynh, vừa rồi." Khi Từ Phương trở lại Tuyết Ngấn cung, Dương Thiền và những người khác liền nhìn thấy máu trên đại điện Tuyết Ngấn cung và bàn thờ bị đổ. "Đã bị ta đuổi đi rồi." Người đó tên là Lưu Ngạn Xương, là một thư sinh nghèo, gần đây ngày nào cũng đến Hoa Sơn. Thị nữ Minh Nguyệt nhanh miệng nói, hắn nói là si mê dung nhan của nương nương, nguyện đi theo bên cạnh nương nương. Nương nương sắp bị hắn làm phiền chết rồi. Đúng vậy, nương nương nhân từ, không muốn ra tay với người phàm, điều này khiến Lưu Ngạn Xương càng được nước làm tới. Chiêu Lộ ở bên cạnh cũng nói, có thể thấy, hai tiểu thị nữ này cũng rất ghét Lưu Ngạn Xương. Từ Phương mỉm cười, nói, yên tâm đi, sau này hắn sẽ không có cơ hội đến nữa. Sư huynh,
Huynh bem hắn rồi sao? Dương Thiền sửng sốt, trong mắt thoáng qua vẻ không đành lòng. Hắn cũng không có lỗi lầm gì lớn. Hừ. Từ Phương hừ lạnh. Dám mơ tưởng đến nữ nhân của ta, chính là tội lớn. Ai là nữ nhân của huynh chứ? Dương Thiền đỏ mặt, liếc nhìn Minh Nguyệt, Chiêu Lộ và Tiểu Lê, lén lút chừng mắt nhìn Từ Phương. Từ hôm nay trở đi, ta, Từ Phương, muốn tuyên bố 3 việc. Dương Thiền là nữ nhân của ta. Từ Phương mỉm cười, tiến lên ôm Dương Thiền vào lòng. Minh Nguyệt, ngươi đến Quan Giang Khẩu một chuyến, nói chuyện này cho nhị ca Dương Tiễn biết. Nửa tháng sau, mời hắn đến dự tiệc. Nói đến đây, Từ Phương cúi đầu nhìn Dương Thiền, dịu dàng nói, Thiền nhi, ta đã nghĩ thông suốt rồi. Đã thích thì không thể quá bận tâm. Ta muốn cưới nàng có nguyện gả cho ta không? Ta nguyện ý. Dương Thiền cúi đầu, mặt đỏ bừng. Tốt, vậy thì mọi chuyện cứ theo sự sắp xếp của ta. Từ Phương phẩy tay. Tiểu Lê, ngươi có biết Vũ Khúc Tinh Quân trước đây đi theo ta không? Ngươi đến Đông Thắng Thần Châu một chuyến, báo cho Vũ Khúc, để hắn thông báo cho tất cả yêu chúng và bạn bè của ta trên thiên đình, mời bọn họ đến dự tiệc nửa tháng sau. Được. Tiểu Lê vỗ tay cười nói, Dương Thiền tỷ tỷ, cuối cùng cũng đến ngày này rồi. Chủ nhân, huynh không biết, Dương Thiền tỷ tỷ nằm mơ cũng nghĩ đến. Dương Thiền định đánh Tiểu Lê cười khanh khách, cáo từ với Từ Phương, lập tức đi đến Đông Thắng Thần Châu. Còn ngươi, Chiêu Lộ, nửa tháng này, làm phiền ngươi xuống núi mua sắm đồ dùng cần thiết cho tiệc cưới. Minh Nguyệt và Chiêu Lộ liên tục gật đầu, cũng là vẻ mặt vui mừng. Dù sao bọn họ đều biết tâm tư của Dương Thiền, bây giờ Dương Thiền được như ý nguyện, bọn họ tự nhiên cũng vui lây. Năm xưa, Trảm Ma thần tướng Từ Phương của Thiên Đình sắp kết hôn. Tin tức này làm chấn động cả tam giới. Mặc dù Từ Phương chỉ cho người thông báo cho Dương Tiễn và yêu tộc ở Đông Thắng Thần Châu, nhưng trên đời không có bức tường nào gió không lọt qua được. Chỉ trong vòng 3 ngày, cả tam giới đều đã biết. Tuy nhiên, điều khiến Từ Phương cảm thấy kỳ lạ là Ngọc Đế, người vốn nên căm ghét anh, lại hoàn toàn không có ý định đến gây rối, ngược lại còn phái những người thợ khéo léo trong Thiên Đình đến Hoa Sơn. Theo lời Thái Bạch Kim Tinh đến truyền đạt ý chỉ của Ngọc Đế, dường như Ngọc Đế còn muốn tổ chức hôn lễ long trọng cho Từ Phương. Vì thời gian chỉ có nửa tháng, nên Ngọc Đế trực tiếp điều động tất cả thần tiên có thể điều động được trong Thiên Đình, mượn thêm hàng chục vạn dân phu, đào núi, lấy đá, xây dựng cung điện, trang trí tân phòng. Hơn nữa, Ngọc Đế còn đích thân hạ chỉ, nói rõ ngày đó sẽ đích thân đến Hoa Sơn. Thái Bạch Kim Tinh gần đây chạy đến Hoa Sơn mỏi cả chân, đích thân giám sát thi công, đảm bảo việc xây dựng diễn ra suôn sẻ. Nếu có thần tiên nào dám trì hoãn tiến độ công trình, lập tức xử trảm. Ngọc Đế vừa hạ lệnh, cả tam giới cũng vì thế mà náo loạn. Vô số thần tiên và hàng chục vạn dân phu ngày đêm làm việc trên Hoa Sơn, tốc độ cực nhanh. Mặc dù Từ Phương cảm thấy kỳ lạ về phản ứng của Ngọc Đế, nhưng anh cũng không để tâm. Ban đầu anh đã định cho cả tam giới đều biết chuyện này, có Ngọc Đế tham gia càng có lợi cho việc tuyên truyền của anh. Tuy nhiên, theo sự xuất hiện của Dương Tiễn, Từ Phương cũng hiểu được tại sao Ngọc Đế lại có phản ứng như vậy. Hóa ra hai người đã hòa giải từ lâu rồi. Từ Phương nhìn Dương Tiễn, kinh ngạc nói, hai người giấu cũng kỹ đấy. Chuyện bên trong không thể nói rõ trong 1-2 câu được. Dương Tiễn lắc đầu. Muội muội ta xuất giá, ngươi định cứ thế cưới nàng về nhà sao? Anh vợ, Ngọc Đế trực tiếp xây tân phòng trên Hoa Sơn, ta coi như là ở rể rồi, ngươi còn muốn gì nữa? Từ Phương nghĩ một lát, giơ tay lên, một cây phi long trượng xuất hiện trong tay. Bảo bối này dù sao cũng là hậu thiên chí bảo, coi như là quà gặp mặt đi. Nói xong, Từ Phương đau lòng đưa cho Dương Tiễn. Dương Tiễn cầm phi long trượng, nói, tên nhóc Lâm Kỳ kia, ta lấy phi long trượng làm gì? Vẫn là ngươi tự tay đưa cho tam muội đi. Đối với Dương Tiễn, việc Từ Phương bằng lòng mở lòng, kết hôn với Dương Thiền cũng là chuyện tốt. Hắn rất coi trọng Từ Phương, tên nhóc này tuy thỉnh thoảng hơi lỗ mãng, nghĩ gì làm nấy, nhưng hắn có bản lĩnh gánh vác được, vậy là đủ rồi. Muội muội của hắn đã lớn, cuối cùng cũng phải gả chồng, gả cho Từ Phương, hắn cũng yên tâm. Từ Phương cũng hiểu tại sao Ngọc Đế lại bằng lòng bỏ ra nhiều công sức như vậy cho hôn lễ của mình. Dù sao Dương Thiền cũng là cháu gái ruột của ông ta. Nói như vậy, ta lại thành hậu bối của Ngọc Đế rồi. Từ Phương bĩu môi. Ngoài những người do Ngọc Đế phái đến, hầu hết yêu quái ở Đông Thắng Thần Châu, chỉ cần có thể bay được, đều đến chúc mừng Từ Phương. Dưới sự sắp xếp của Vũ Khúc Tinh Quân, những yêu quái này tuy ồn ào, nhưng cũng không gây ra chuyện gì. Cả Hoa Sơn ngày đêm ầm ầm, dưới sự giám sát toàn lực của Thái Bạch Kim Tinh, trong vòng 10 ngày, cả Hoa Sơn đã hoàn toàn thay đổi diện mạo. Cung điện nguy nga tráng lệ, lộng lẫy, đẹp mắt. Sau khi cung điện hoàn thành, Thái Bạch Kim Tinh lại lập tức phái người trang trí tỉ mỉ toàn bộ cung điện. Mà mấy ngày nay Từ Phương cũng bận tối mắt tối mũi. Vì anh là tân lang, lại cưới cháu gái của Ngọc Đế, nghi thức tự nhiên không thể qua loa. Đối với hôn lễ cấp bậc này, tự nhiên không thể xem thường, không thể xảy ra sai sót nào. Vì vậy, Từ Phương bị Dương Tiễn kéo đi luyện tập quy trình hôn lễ suốt 3 ngày liền. Ngày đại hỷ cuối cùng cũng đến, cả Hoa Sơn náo nhiệt vô cùng. Hầu hết thần tiên có chút danh tiếng trên thiên đình đều đến Hoa Sơn, ai nấy đều vui vẻ.
Chỉ có Thái Bạch Kim Tinh là mặt mày ủ rũ. Dưới chỉ thị của Ngọc Đế, ông ta không chỉ làm giám sát mười mấy ngày, đến ngày cưới còn phải làm cả người chủ trì hôn lễ. Về phía yêu tộc, Côn Bằng đích thân dẫn đầu, Ngũ Khúc Tinh Quân và không ít đại yêu của yêu tộc đều đến. Trấn Nguyên Tử cũng dẫn theo không ít đệ tử đến Hoa Sơn chúc mừng Từ Phương. Về phía đạo môn, Tam Thanh đến 2 người, chỉ có Thông Thiên giáo chủ bị cấm túc trong Tử Tiêu cung, không thể ra ngoài. Tuy nhiên, ông ta cũng phái Vân Tiêu tiên tử mang quà đến chúc mừng. Về phía Phật môn, tuy có thủ oán với Từ Phương, nhưng nể mặt cháu gái Ngọc Đế xuất giá, cũng phái không ít người đến. Còn về phía Phương Thốn Sơn, Tu Bồ Đề tổ sư đích thân đến, nhưng lại chỉ có một mình. Diệu Thiện tôn giả cũng dẫn theo các đồng tử ở Nam Hải đến chúc mừng, ai nấy đều muốn đến làm quen, nhưng Từ Phương không có thời gian để ý đến bọn họ. Lúc này, anh là nhân vật chính, tự nhiên bận tối mắt tối mũi. Nhờ có Ngọc Đế ra tay, những đồ dùng mà anh phái Chiêu Lộ đi mua đều không dùng đến. Cuối cùng cũng đến ngày cưới, cả Hoa Sơn được trang hoàng lộng lẫy. Đình đài lầu các san sát nhau, lụa đỏ đèn kết treo khắp Hoa Sơn. Đương nhiên, những nơi quan trọng đều có người canh gác, đề phòng kẻ nào không biết điều đến gây rối. Vũ Khúc Tinh Quân là thuộc hạ cũ của Từ Phương, bây giờ cũng đảm nhiệm vai trò đón khách, đương nhiên cũng kiêm luôn việc nhận quà mừng. Những người đến đa phần đều là cao thủ có máu mặt trong tam giới, quà mừng tự nhiên cũng vô cùng quý giá, khiến Vũ Khúc Tinh Quân nhận quà đến mềm cả tay. Nhanh lên, mau nhìn kìa, tân nương đến rồi. Không biết ai đó hét lớn một tiếng, sau đó vô số ánh mắt đổ dồn về phía bầu trời xa xa. Chỉ thấy trên không trung, điểm điểm ánh sao lấp lánh, vô số chim khách che kín bầu trời, hơn trăm con phượng hoàng dẫn đường phía trước, kim long theo sát phía sau, tiếng nhạc du dương. 32 vị thái ất kim tiên mặc cẩm bào đỏ, khiêng một chiếc kiệu hoa 32 người bay đến. Kiệu hoa lóng lánh, phủ đầy sen vàng, màn đỏ bay phấp phới. Trong kiệu hoa lộng lẫy, Dương Thiền đội mũ phượng, mặc áo cưới, đôi mắt đẹp tràn đầy niềm vui, nhìn Từ Phương trên xe rồng 9 con phía trước bằng ánh mắt trìu mến. Mà trước kiệu hoa, 9 con rồng vàng kéo chiếc xe lộng lẫy, Từ Phương ngồi trên đó, đầu đội mũ vàng, mặc áo cưới đỏ, trông oai phong tuấn tú. Ngoài xe rồng và kiệu phượng, còn có mười mấy tiên nữ mặc váy áo lộng lẫy, tay cầm đèn lồng đỏ, thật sự là đẹp không sao tả xiết. Giao Cơ, nàng. Ngọc Đế nhìn Giao Cơ, định quay người rời đi, lại không nhịn được hỏi. Giao Cơ lắc đầu, thân hình dần dần biến mất trong mây. Con cái có phúc của con cái, Thiền Nhi không biết ta còn sống, ta không muốn làm phiền cuộc sống yên bình vốn có của nó. Ngọc Đế nghe vậy, không khỏi lắc đầu cười khổ. Ông không hối hận vì đã bem Dương Thiên Hữu năm xưa, nhưng cũng vì vậy mà vẫn không được muội muội tha thứ. Ban đầu tưởng rằng hôn lễ của Dương Thiền sẽ là cơ hội để ông và Giao Cơ hòa giải, ai ngờ vẫn như cũ. Sương mù tím bốc lên, tiên nữ bay lượn, đoàn rước như mộng như ảo khiến tất cả phụ nữ có mặt đều ghen tị. Tuy nhiên, bọn họ cũng biết, Dương Thiền là nhờ thân phận cháu gái của Ngọc Đế mới có được này, người thường không thể nào có được. Dần dần, xe rồng và kiệu phượng trên không đã đến phía trên Hoa Sơn. Sau khi những con chim khách kéo xe rồng và kiệu phượng tản ra, pháo hoa từ Hoa Sơn bắn lên không trung, nở rộ. Trong màn pháo hoa rực rỡ, xe rồng và kiệu phượng từ từ hạ xuống. 32 người khiêng kiệu, cùng những tiên nữ cầm đèn lồng, vây quanh xe rồng và kiệu phượng chậm rãi tiến lên. Cánh hoa cũng rơi xuống như mưa, đẹp tuyệt trần. Từ Phương xuống xe rồng, nhận cây cân hỉ từ tiên nữ bên cạnh, vén rèm kiệu hoa lên. Minh Nguyệt và Chiêu Lộ đã chờ sẵn, lập tức tiến lên, cúi người đỡ Dương Thiền ra khỏi kiệu. Sau đó, mười mấy tiên nữ cầm đèn lồng đi theo phía sau, một tay cầm đèn, một tay nhẹ nhàng nâng tà áo đỏ phía sau Dương Thiền. Chú rể Từ Phương oai phong lẫm liệt, cùng cô dâu Dương Thiền đội mũ phượng, mặc áo cưới, đôi uyên ương như được trời đất tác thành. Dưới màn mưa hoa rơi từ trên trời xuống, chậm rãi bước về phía đại điện trên đỉnh Hoa Sơn. Quân sư, quân sư. Những yêu quái đến xem náo nhiệt đều hò hét ầm ĩ, còn những thần tiên trên thiên đình có giao tình tốt với Từ Phương cũng là ó om sòm. Dương Thiền tỷ tỷ, hôm nay tỷ thật xinh đẹp. Tiểu Lê ở bên cạnh ra sức hô hào, khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ bừng. Dương Thiền đối mặt với cảnh tượng này, khuôn mặt xinh đẹp sau tấm khăn voan đỏ ửng hồng vì xấu hổ, bước theo sau Từ Phương. Dưới sự dìu dắt của Minh Nguyệt và Chiêu Lộ, Dương Thiền bước vào đại điện. Thái Bạch Kim Tinh đã chờ sẵn ở đó từ lâu. Thấy Từ Phương và Dương Thiền đến, trên mặt Thái Bạch Kim Tinh cũng nở nụ cười, chắp tay cười nói, mời hai vị tân nhân vào vị trí. Giọng nói chứa đựng pháp lực, vang vọng khắp Hoa Sơn, khiến những kẻ đang ồn ào cũng im lặng, ánh mắt đều đổ dồn về phía Từ Phương. Dưới sự hướng dẫn của Thái Bạch Kim Tinh, Từ Phương dắt tay Dương Thiền đi vào đại điện. Trên cao đường đã có Tu Bồ Đề tổ sư và Dương Tiễn ngồi. Dù sao Từ Phương ở thế giới này không cha không mẹ, cha của Dương Thiền cũng đã mất, mẹ là Giao Cơ lại không đến, nên hai người này coi như là người chủ trì hôn lễ. Dưới sự chủ trì của Thái Bạch Kim Tinh, sau khi bái thiên địa, bái cao đường, phu thê giao bái, Dương Thiền được đưa vào động phòng. Còn Từ Phương thì cùng Vũ Khúc Tinh Quân bê bình rượu, đi kính rượu từng vị khách đến dự tiệc. Đương nhiên, những người có tư cách để Từ Phương kính rượu không nhiều. Mặc dù vậy, cũng bận rộn suốt mấy canh giờ,
Từ Phương mới có thời gian rảnh rỗi, cùng Vũ Khúc tinh quân đến chân núi Hoa Sơn. Vì người đến quá đông, bày tiệc khắp Hoa Sơn cũng không đủ chỗ, nên ở chân núi cũng có bày tiệc. Tuy nhiên, những vị khách ngồi ở đây đa phần đều là tiểu thần, tiểu yêu. Từ Phương đến đây cũng là vì có Sơn Thần, thổ địa đại diện cho Tôn Ngộ Không đến. Tôn Ngộ Không bị Từ Phương để lại trên đường Tây Du để bảo vệ đường tăng, không thể đích thân đến, nhưng sư huynh đại hôn, Tôn Ngộ Không tự nhiên cũng phải có cách thể hiện. Bây giờ Ngộ Không bọn họ đi đến đâu rồi? Từ Phương cũng không nhìn xem trong hộp quà mà Sơn Thần, thổ địa mang đến là gì, tiện tay đưa cho Vũ Khúc, rồi hỏi. Sơn Thần vội vàng đáp, bẩm thân tướng đại nhân, Tôn đại thánh bọn họ đã qua thông thiên hà, ước chừng bây giờ đã đến địa phận núi Kim Đâu. Từ Phương đã nắm rõ, yêu quái trên núi Kim Đâu là Thanh Hưu Tinh, tọa kỵ của Thái thượng lão quân. Đường tăng bọn họ sẽ gặp kiếp nạn, nhưng sẽ không nguy hiểm đến tính mạng. Tuy nhiên, với bản lĩnh của Tôn Ngộ Không, muốn đánh bại Thanh Hưu Tinh hoàn toàn đủ khả năng. Chỉ có điều, Thanh Hưu Tinh có bảo bối do Thái thượng lão quân ban tặng, xem ra phải nhanh chóng quay lại thôi. Từ Phương nghĩ đến đây, chắp tay với Sơn Thần, thổ địa, cười nói, làm phiền các vị huynh đệ chạy một chuyến này, cứ ăn uống thoải mái. Vũ Khúc, chưa đãi các vị huynh đệ. Vâng. Vũ Khúc gật đầu, sau đó bê bình rượu, trực tiếp ngồi vào bàn tiệc hô hào. Còn Từ Phương thì lặng lẽ lẻn đến Tuyết Ngấn Cung. Trong động phòng, dưới ánh đèn, Dương Thiền vốn đã xinh đẹp nay càng thêm rạng rỡ. Phu quân, chưa nói hết câu, Từ Phương đã thổi tắt đèn. Nương tử, đến đây nào. Ánh đèn lay động, giường cưới vững chãi, loan phượng hòa hợp, uyên ương sum vầy. Hôn lễ long trọng kéo dài suốt 3 ngày. 3 ngày sau, khách khứa đến chúc mừng mới lần lượt rời đi. Từ Phương cũng không trì hoãn, sau khi an ủi Dương Thiền, từ biệt tu Bồ Đề tổ sư, lập tức quay về hướng núi Kim Đâu. Tuy nhiên, khi đến núi Kim Đâu, Từ Phương lại không thấy đội ngũ thỉnh kinh. Tìm kiếm hồi lâu, Từ Phương ở một khe núi hẻo lánh, lại nghe thấy tiếng khóc thảm thiết. Tiếng khóc này sao nghe giống con khỉ vậy? Từ Phương ngẩn người, lần theo tiếng khóc tìm đến, vừa nhìn thấy liền không nhịn được cười. Chỉ thấy như ý kim cô bổng của Tôn Ngộ Không bị vứt lăn lóc trên đất, Tề Thiên Đại Thánh ngày thường oai phong lẫm liệt, bây giờ lại ôm đầu khóc lóc thảm thiết như một đứa trẻ, trông vô cùng tủi thân. Thật lòng mà nói, từ ngày đầu tiên quen biết Tôn Ngộ Không ở Phương Thốn Sơn, Từ Phương đã thấy đủ loại phản ứng của Tôn Ngộ Không, kiêu ngạo, ngông cuồng, gian xảo, thậm chí cả lúc rơi nước mắt, đó là khi Tôn Ngộ Không bị đè dưới núi Ngũ Hành Sơn, tâm cảnh của anh thăng tiến, quyết định đại náo thiên cung, Tôn Ngộ Không gào khóc thảm thiết. Nhưng lúc đó, Tôn Ngộ Không khóc không phải là khóc lóc thảm thiết như bây giờ, mà là sự phẫn nộ và bất lực. Còn bây giờ, lại là tiếng khóc lóc thảm thiết đầy tủi thân. Thực tế, Tôn Ngộ Không bây giờ thật sự cảm thấy rất bất lực, rất tủi thân, nếu không với tính cách của hắn, chắc chắn sẽ không có phản ứng như vậy. Sau khi Từ Phương rời đi không lâu, tin tức Từ Phương sắp kết hôn đã lan truyền khắp tam giới. Tôn Ngộ Không cũng hiểu mình không thể rời khỏi con đường thỉnh kinh, nên đã nhờ thổ địa, Sơn Thần gần đó mang quà đến chúc mừng. Hai người thân thiết như anh em, tự nhiên sẽ không để ý đến những chuyện nhỏ nhặt như có mặt mũi hay không. Nhưng sau khi Sơn Thần, thổ địa rời đi, Đường Tăng không biết là vì giận dỗi hay thật sự đói bụng, liền dừng ngựa, bảo Tôn Ngộ Không và những người khác đi tìm đồ ăn, nếu không ông ta sẽ không đi nữa. Tôn Ngộ Không đối với việc Đường Tăng cứ hễ nghĩ đến ăn là nhất định phải ăn. Mọi lúc mọi nơi, cái tính chẳng màng thời gian địa điểm này Từ Phương đã quá quen rồi, nên Tôn Ngộ Không cũng chẳng nói gì thêm. Dù sao, Đường Tăng cũng là người được Phật môn chỉ định đi thỉnh kinh, chẳng lẽ lại để ông ta chết đói. Thực ra, Đường Tăng dọc đường tuy có vất vả nhưng vẫn béo tốt, cũng nhờ Tôn Ngộ Không và mọi người luôn có thể giúp đỡ việc khất thực. Nhưng trước khi đi, Tôn Ngộ Không vẫn cẩn thận, dù không nhận được thông tin về yêu ma ở đây, nhưng vắng Từ Phương, hắn không dám lơ là. Hắn vẽ một vòng tròn trên đất, gọi là vòng trừ ma. Công dụng thực tế không lớn như lời hắn nói, với yêu ma mạnh thì chẳng tác dụng gì. Nhưng thứ này lại liên quan đến cuộc đấu giữa Phật và đạo, trọng điểm là yêu ma có chủ động ra tay hay không. Chủ động tấn công và bị động phản kích khác nhau rất nhiều. Nếu Đường Tăng nghe lời Tôn Ngộ Không, ngoan ngoãn ở trong vòng tròn, thì dù có yêu ma gần đó cũng không dám dễ dàng ra tay. Nhưng tiếc là, trong đội thỉnh kinh có một cây gậy quấy phân to tướng. Chư Bát Giới vốn là người của đạo môn, sau không hoàn thành nhiệm vụ được giao, liền muốn đầu quân cho Phật môn, nhưng Phật môn lại chưa thực sự tiếp nhận hắn. Mà giờ phạm vi núi Kim Đâu chính là nơi Phật đạo hai bên giải quyết vấn đề sau khi thương lượng trên bàn cờ thiên địa. Vì vậy, Dương Tiễn mới tìm cách dẫn Từ Phương đi, không muốn anh dính vào. Lão Chư cũng nhận được tin từ đạo môn, phải tìm cách dẫn Đường Tăng ra ngoài, nếu không đạo môn không có lý do, hai bên không thể thương lượng. Chính vì thế, nhân lúc Tôn Ngộ Không đi vắng, lão Chư liền xúi dục Đường Tăng bước ra khỏi vòng trừ ma. Tôn Ngộ Không không biết chuyện này, vì yêu ma hắn biết trên đường thỉnh kinh đều do người ta cố tình báo cho. Kết quả thương lượng giữa Phật đạo, tự nhiên không thể nói cho hắn biết. Điều này dẫn đến việc Tôn Ngộ Không thiếu thông tin. Đợi hắn khất thực về, Đường Tăng, Chư Bát Giới và Sa Tăng đã bị Châu Xanh núi Kim Đâu trói gô. Việc Đường Tăng bị bắt trên núi Kim Đâu không thể trách Tôn Ngộ Không.
Dưới sự xúi giục của chư bát giới, Đường Tăng bước ra khỏi vòng trừ ma, đến một ngọn núi. Trên núi lại có một trang trại. Còn quá trình bị bắt sau đó, hoàn toàn là quá trình đạo đức suy đồi, nhân phẩm sa sút của ông ta. Chư bát giới từ trong trang trại trộm 3 bộ quần áo, định cho Đường Tăng và Sa Tăng mỗi người một bộ. Nhưng Đường Tăng lại giữ giới luật, nhất quyết không mặc. Hồi mới rời đại đường, với hình tượng cao tăng Phật môn, làm sao Đường Tăng có thể để mặc đồ đệ đi trộm đồ. Nhưng bây giờ, ông ta chỉ không mặc, chứ không ngăn cản. Lão chư tuy không phải chủ mưu, nhưng cũng là đồng phạm. Quả nhiên, vừa mặc quần áo vào, trang trại lập tức biến đổi, hóa thành một động phủ rộng lớn sáng trưng. Hàng trăm tiểu yêu vây quanh một con yêu quái mặt xanh có 2 chân, trực tiếp bắt Đường Tăng 3 người. Đến lúc này, Đường Tăng mới đổi giọng, "Đại vương, quần áo đều do 2 đồ đệ của Bần Tăng trộm, Bần Tăng không hề động tay, cũng không mặc quần áo của ngài. Đại vương minh xét." Nào ngờ, Châu Xanh chẳng để tâm chuyện này, mục đích của hắn là bắt Đường Tăng, hơn nữa đội thỉnh kinh là một nhóm, hắn mặc kệ ai trộm đồ. Hoàn thành nhiệm vụ Thái thượng lão quân giao phó, lại còn đứng trên lập trường đạo đức, thật viên mãn. Châu Xanh tâm trạng rất tốt, tiếp theo chỉ cần chờ Phật đạo hai bên thương lượng. Còn Tôn Ngộ Không, hắn không biết núi Kim Đâu chính là nơi Phật đạo hai bên thương lượng bồi thường. Hắn chỉ biết mình lơ là một chút, Đường Tăng lại bị bắt. Vất vả lắm mới tìm được động phủ của yêu quái, sau khi giao đấu với Châu Xanh, gậy Như Ý đã bị thu mất. Lén lút lấy lại gậy Như Ý, Tôn Ngộ Không hiểu yêu ma ở đây chắc chắn lại là kiếp nạn do Phật đạo bày ra, nên phải đi tìm cứu binh. Nhưng khi hắn chạy đến Nam Hải, Thiên Đình, núi Phương Thốn, thậm chí cả Linh Sơn mà không tìm được ai, Tôn Ngộ Không cảm thấy mình bị tam giới bỏ rơi. Lúc này, hắn quên mất Từ Phương đại hôn, gần như tất cả cao thủ tam giới đều đến chúc mừng. Hơn nữa, các nhân vật cao tầng của Phật đạo đang bận tính toán lợi ích, tự nhiên không ai để ý đến Tôn Ngộ Không. Lúc này, Tôn Ngộ Không hơi hoảng. Hắn không ngờ rời xa sư huynh, mình lại chẳng làm được việc gì. Hắn cũng muốn chứng minh bản thân, nên cứ cố chấp không chịu đến Hoa Sơn tìm Từ Phương. Kết quả, đi đánh nhau với Châu Xanh thì không địch lại được vòng kim cương, đi cầu cứu thì không tìm được ai. Tôn Ngộ Không trời không sợ, đất không sợ, giờ lại bị làm cho trở tay không kịp, hoàn toàn không biết làm sao. Khoảnh khắc đó, cảm giác hoang vắng, tủi thân, bất lực bùng nổ. Nghĩ đến Đường Tăng không nghe lời mình, nghĩ đến việc đi khắp nơi tìm cứu binh mà không thấy, nghĩ đến việc rời xa sư huynh, mình chẳng làm nên trò trống gì, Tôn Ngộ Không càng nghĩ càng tức, càng nghĩ càng tủi thân. Nhưng lại không muốn ai thấy, nên tìm một sơn cốc bị phong ấn, gào khóc. Ha ha, trời chưa sập, khóc cái gì? Từ Phương đáp xuống, vỗ vai Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không ngẩng phát lên, thấy sư huynh, liền ôm chầm lấy Từ Phương, khóc nức nở, "Sư huynh, lão Tôn vô dụng, Đường Tăng lại bị bắt rồi. Chuyện này ta đã biết, không phải chuyện lớn." Từ Phương gật đầu an ủi. Về kiếp nạn núi Kim Đâu này, Từ Phương căn cứ vào phản ứng của Dương Tiễn, đã mơ hồ đoán ra. Việc anh bị điều đi hoàn toàn là Dương Tiễn tự ý quyết định, Dương Tiễn không biết, nhưng lại cố tình điều anh khỏi đội thỉnh kinh, điều đó có nghĩa là trên đường thỉnh kinh chắc chắn có chuyện lớn xảy ra. Tuy không biết cụ thể là chuyện gì, nhưng có thể khiến Dương Tiễn đích thân dẫn anh đi, lại còn làm Tôn Ngộ Không khóc, chuyện này chắc chắn không nhỏ. Nhưng Từ Phương không hề sợ hãi, dù sao kiếp nạn này chỉ là châu xanh của Thái thượng lão quân xuống trần làm yêu. Còn âm mưu gì đằng sau, Từ Phương không định quản, cứ ném cho Phật đạo hai bên giải quyết là được. Đương nhiên, loại chuyện làm chim đầu đàn này, Từ Phương không định làm, dù sao anh không phải người thỉnh kinh chính thức. Con đường này là do Phật môn chỉ định, mà Tôn Ngộ Không lại có chỗ dựa ở cả Phật và đạo, anh tính là gì? Vì vậy, Từ Phương định để Tôn Ngộ Không ra mặt, còn mình phải âm thầm phân tích tình hình núi Kim Đâu. "Ngộ Không, ngươi biết yêu quái bắt Đường Tăng là ai không?" Từ Phương giả vờ hỏi. Tôn Ngộ Không nín khóc, sụt sịt, tạm thời chưa biết, chỉ biết yêu quái này thủ đoạn cao minh, chỉ có một cái vòng sáng loáng. Tôn Ngộ Không kể lại quá trình giao đấu với Châu Xanh. Từ Phương gật đầu, chuyện này, hai anh em mình không thể tự mình ra mặt, phải đi tìm người giúp. Lão Tôn cũng nghĩ vậy, tiếc là lão Tôn đã đến Nam Hải, Thiên Đình, Linh Sơn, không tìm được ai. Tôn Ngộ Không nói. Từ Phương mỉm cười, vỗ vai Tôn Ngộ Không, họ đều đi dự hôn lễ của ta, giờ đã về cả rồi. Ta sẽ canh chừng yêu quái đó, ngươi lên Thiên Đình tìm Ngọc Đế giúp đỡ. Tìm Ngọc Đế trước là do Từ Phương đã suy nghĩ kỹ. Bởi vì toàn bộ con đường thông thiên đều là chiến trường của Phật đạo, Ngọc Đế với tư cách là thế lực thứ ba, nhờ hắn mở đường là dễ nhất. Tôn Ngộ Không gật đầu, lập tức nghe theo lời khuyên của Từ Phương, một cú lộn nhào lên Thiên Đình tìm Ngọc Đế. Tiếc là Ngọc Đế biết nội tình, lúc này không dám đắc tội đạo môn, cũng không dám đắc tội Phật môn, nên chỉ phái vài vị thần tiên xuống giúp đỡ hàng yêu. Mà khi Tôn Ngộ Không dẫn các vị thần tiên này xuống trần, Ngọc Đế lập tức hạ chỉ, trẫm cảm thấy có điều gì đó, cần bế quan một thời gian, bất cứ ai, bất cứ chuyện gì cũng không được quấy rầy. Dù sao hắn cũng là người tham gia hội nghị bàn cờ thiên địa, biết núi Kim Đâu là nơi Phật đạo hai bên thương lượng bồi thường, hắn không muốn làm chim đầu đàn. Khi Tôn Ngộ Không dẫn các vị thần tiên xuống, Từ Phương cũng lập tức hiểu ý Ngọc Đế.
lão già này không muốn dính líu. Vậy thì rõ ràng rồi, Châu Xanh là tọa kỵ của lão quân, đại diện cho đạo môn, Ngọc Đế không dám nhúng tay, chắc chắn là không dám đắc tội lão quân. Vậy thì phải tìm Phật môn ra mặt rồi. Từ Phương thầm nghĩ, xem ra Phật môn lần này chịu thua đạo môn, thiệt hại không nhỏ. Đối với điều này, Từ Phương tự nhiên rất vui mừng, anh càng không thể tự mình ra tay cứu Đường Tăng. Tôn Ngộ Không lên Thiên Đình điều binh, tìm được Lý Tĩnh, Lôi Công, Điện Mẫu đến trợ giúp. Chuyện Từ Phương bem hắc ám hành giả không phải bí mật, Lý Tĩnh thấy Từ Phương, tự nhiên không có sắc mặt tốt. Đối với Lý Tĩnh, trước đây Từ Phương coi như là bạn bè, nhưng giờ mang thù bem con, lại không thể ra tay với Từ Phương, trong lòng vô cùng bức bối. Mà Từ Phương cũng hiểu Lý Tĩnh có lửa giận, cũng không chấp nhặt với ông ta, vui vẻ đứng xem. Quả nhiên, Lý Tĩnh và các vị thần tiên không phải đối thủ của Châu Xanh. Tôn Ngộ Không lại để Hỏa Đức Tinh Quân và Thủy Đức Tinh Quân ra tay, cũng đều thất bại, pháp bảo đều bị vòng kim cương thu mất. Đại Thánh, giờ phải làm sao? Một đám thần tiên bị thu hết binh khí pháp bảo, đều nhìn về phía Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không cũng không do dự, mọi người, đưa lão Tôn đến Phật môn một chuyến. Đến lúc này, Tôn Ngộ Không cũng hiểu ra, thần tiên Thiên Đình chắc chắn không được, đạo môn bên kia hắn không quen biết ai. Hơn nữa giờ đã đặt chân đến Tây Ngưu Hạ Châu, dù thế nào cũng phải tìm Phật môn ra mặt. Nhưng chưa kịp để Tôn Ngộ Không đến Tây Thiên, từ phía Tây Phật quang đại thịnh, mười mấy bóng người đạp không mà đến. Là thập bát la hán của Phật môn. Từ Phương liếc mắt liền nhận ra thân phận của họ, nhưng không lên tiếng. Anh và Phật môn có thủ, giờ Phật môn chủ động xuất hiện, chắc chắn là muốn giải quyết chuyện này. Anh muốn xem Phật đạo hai bên rốt cuộc giải quyết chuyện này thế nào, cũng có lợi cho việc phân tích tình hình sau này. Thập bát la hán không đến tay không, chỉ của Như Lai, mang theo 18 hạt cát vàng đến hàng yêu. Cát vàng tuy chỉ nhỏ bằng hạt đậu, nhưng khi thi triển pháp lực, lại hóa thành 18 ngọn núi vàng. Nhưng giao đấu với Châu Xanh, 18 ngọn núi vàng trực tiếp bị thu. 18 ngọn núi vàng này, chẳng lẽ là Phật môn cố ý tặng cho đạo môn? Từ Phương đứng xem rõ ràng, với tầm nhìn của Như Lai, không thể không nhìn ra thân phận Châu Xanh và lai lịch vòng kim cương trong tay hắn. Đã vậy, còn phái thập bát la hán mang 18 ngọn núi vàng này đến, rõ ràng là muốn tặng cho Thái thượng lão quân. Xem ra lần này Phật môn tranh không lại đạo môn, chịu thiệt không nhỏ. Từ Phương tặc lưỡi, 18 ngọn núi vàng này không tầm thường, là bảo vật của Phật môn, thuộc hàng bảo vật hậu thiên. Một hơi tặng 18 ngọn, dù là Như Lai cũng thấy xót ruột. Mà 18 ngọn núi vàng này tặng đi, tình hình núi Kim Đâu chắc chắn cũng sẽ có kết quả. Quả nhiên, sau khi cát vàng bị thu, thập bát la hán liền nói với Tôn Ngộ Không, Như Lai Phật tổ chỉ thị, yêu quái này có thể tìm Thái thượng lão quân. Thực tế đến lúc này, không chỉ Từ Phương hiểu chuyện gì đang xảy ra, mà ngay cả Tôn Ngộ Không cũng đại khái đoán ra được. Nghe lời thập bát la hán, hắn lập tức gật đầu, một cú lộn nhào đến đâu xuất cung trên 33 tầng trời. Thái thượng lão quân thấy Tôn Ngộ Không đến, lập tức hiểu Phật môn đã chịu thua. Đạo môn đã đạt được kết quả mong muốn, ông ta liền giả vờ kêu lên, "Ây da, không ổn rồi, con Châu Xanh của ta xuống trần làm yêu rồi." Sau đó, Thái thượng lão quân không chút ngại ngùng, cùng Tôn Ngộ Không xuống trần, thu phục Châu Xanh. Còn 18 ngọn núi vàng, tự nhiên bị Thái thượng lão quân thu vào túi. Bịch bịch bịch, một thân hình béo ú bị ném lên không trung. Tiếp đó, Tôn Ngộ Không mắt long lên, cầm gậy Như Ý, đột nhiên xuất hiện phía trên chư bát giới. Gậy Như Ý tích lực, hung hăng đập xuống. Lão chư còn chưa kịp phản ứng, đã bị gậy Như Ý đập cho rơi xuống đất. Mà Tôn Ngộ Không lại lóe lên, xuất hiện phía dưới lão chư, gậy Như Ý hất lên, đánh thân hình béo ú của lão chư văng lên không trung. Tiếp đó, Tôn Ngộ Không lại xuất hiện phía trên lão chư, gậy Như Ý giáng xuống. Quá trình này kéo dài mấy canh giờ. Lão chư từ tiếng kêu thảm thiết đầy sức sống, đến giờ chỉ còn thoi thóp, không nói nên lời. Đường Tăng ánh mắt thoáng qua vẻ không đành lòng, nhưng không dám chọc giận Tôn Ngộ Không, chỉ có thể kéo áo Từ Phương, nhỏ giọng nói, "Từ Phương, khuyên Ngộ Không đi, bát giới cũng không phải cố ý, tha cho hắn lần này đi." Nhưng Từ Phương lại lắc đầu, "Trưởng lão, người không biết những ngày qua Ngộ Không uất ức thế nào. Nếu không phải chư bát giới xúi dục, sao lại có nhiều chuyện thế này? Ngộ Không đang chút giận, e là sẽ ảnh hưởng đến tu vi tâm cảnh." Hai, Từ Phương vừa nói vậy, Đường Tăng liền nhớ đến lúc bị yêu quái bắt, Tôn Ngộ Không xuất hiện ở động phủ, hai mắt đỏ ngầu như muốn ăn thịt người, liền không dám nói thêm. Nếu không phải chư bát giới xúi dục, ông ta sao lại bị yêu quái bắt? Tôn Ngộ Không tốn bao nhiêu công sức, cầu trời khấn Phật mới giải quyết được chuyện này, giờ muốn chút giận, ông ta còn dám nói gì nữa? "Đại sư huynh, ta sai rồi, ta sai rồi, ta không dám nữa, tha cho ta đi." Chư bát giới bị đánh đến thoi thóp, thở ra nhiều hơn hít vào, cố gắng gượng dậy tinh thần, cầu xin Tôn Ngộ Không. Mà Tôn Ngộ Không lại cúi đầu không nói, gậy Như Ý trong tay không ngừng, cứ thế đánh chư bát giới. Cuối cùng, đánh cả ngày trời, chư bát giới mặt mũi bầm dập, không còn chút hơi thở, ngất lịm đi, Tôn Ngộ Không mới dừng tay. "Lão Tôn đã nói rồi, bảo các ngươi ở trong vòng trừ ma, vậy mà các ngươi lại chịu không nổi đói rét." Xử lý xong lão chư,
Tôn Ngộ Không lại nhìn về phía Đường Tăng và Sa Tăng. Bắt gặp ánh mắt của Tôn Ngộ Không, Đường Tăng và Sa Tăng đều giật mình, thầm nghĩ con khỉ này chưa hả giận, muốn tiếp tục trút giận lên họ. Thôi được rồi Ngộ Không, cũng đã trút giận rồi. Thấy Tôn Ngộ Không dường như không kiểm soát được, Từ Phương vội vàng bước tới, nhỏ giọng nói: đánh lão chư và Sa Tăng không sao, nhưng nếu Tôn Ngộ Không nổi hứng, đánh luôn cả Đường Tăng thì chuyện sẽ lớn. Đường Tăng chỉ là phàm nhân, e là không chịu nổi một gậy, sẽ chết ngay. Đến lúc đó, chuyện sẽ rắc rối to. Đúng vậy Ngộ Không, bần tăng đã biết sai. Đường Tăng cũng run rẩy chắp tay, sau này tuyệt đối sẽ không có chuyện như vậy nữa. Bần tăng cũng là bị tên ngốc đó mê hoặc. Tôn Ngộ Không trừng mắt nhìn Đường Tăng, sau đó quay sang quát Sa Tăng, còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau vác hành lý, cùng tên heo kia lên đường. Hóa ra con khỉ này không đánh Sa Tăng là để vác hành lý. Sau khi lão quân thu phục Châu Xanh, mang 18 hạt cát vàng về đâu xuất cung, phía tây Phật quang đại thịnh. Thủ lĩnh Phật môn, Như Lai Phật tổ, ngồi ngay ngắn trong đâu xuất cung, đối diện với lão quân. Trước mặt hai người là một bàn cờ. Một lúc lâu, Như Lai buông quân cờ, thở dài, A Di Đà Phật, bần tăng thua rồi. Nói xong, Như Lai tiện tay ném quân cờ lên bàn cờ, lần này đến đâu xuất cung, bần tăng còn có việc muốn nhờ. Phật đạo hai môn đã thương lượng xong trên bàn cờ thiên địa, Phật tổ là bậc thánh nhân của Linh Sơn, có việc gì cần nhờ lão đạo. Thái thượng lão quân là giáo chủ nhân giáo, tự nhiên rất am hiểu lòng người. Nhưng Như Lai lại không vòng vo, bần tăng muốn ở nước nữ nhi, trừ bỏ một người. Mong lão quân chấp thuận. Chuyện này là việc riêng của bần tăng, coi như bần tăng nợ thánh nhân một ân tình. Rời khỏi núi Kim Đâu, Từ Phương tiếp tục lên đường về phía tây. Thực tế, sau khi lão quân thu phục Châu Xanh ở núi Kim Đâu, Từ Phương cũng đã suy nghĩ kỹ về những điều ẩn giấu bên trong. Trừ yêu núi Kim Đâu, thoạt nhìn là một kiếp nạn bình thường, nhưng thực chất lại đại diện cho cuộc đàm phán giữa Phật đạo hai bên. Lão quân để tọa kỵ của mình là Châu Xanh gây ra kiếp nạn ở đây, còn Như Lai dùng 18 ngọn núi vàng làm vật mua đường, hai bên trở lại vạch xuất phát. Ngoài ra, núi Kim Đâu nằm giữa con đường thông thiên, có thể nói là đã đi được một nửa đường thỉnh kinh. Kiếp nạn Châu Xanh, ngoài việc khiến Phật đạo hai bên đều phải ra mặt, còn để lại cho đội thỉnh kinh một hậu quả vô cùng nghiêm trọng. Đường Tăng, nhân vật biểu tượng của đội thỉnh kinh, đạo đức suy đồi, nhân phẩm sa sút. Từ Phương nhìn Đường Tăng đang cưỡi bạch mã, thầm nghĩ: phải biết rằng khi mới rời Trường An, Đường Tăng là một đệ tử Phật môn chân chính, nghiêm khắc tuân thủ giới luật. Ví dụ như trước đây ở Ngũ Trang quán trộm nhân sâm quả, lúc đó Đường Tăng hoàn toàn không hay biết, mà khi biết Tôn Ngộ Không trộm nhân sâm quả, còn trách mắng họ. Còn lần này, lão chư đến địa bàn của Châu Xanh trộm đồ, Đường Tăng là người biết chuyện. Là người biết chuyện, dù có phản đối thế nào, lão chư vẫn trộm đồ. Mà Đường Tăng là người dẫn đầu đội thỉnh kinh, nói gì thì nói, cũng là người tham gia. Nói cách khác, từ núi Kim Đâu trở đi, ánh hào quang giả tạo mà đội thỉnh kinh luôn thể hiện đã bắt đầu bị vấy bẩn. Hơn nữa, ý nghĩa chiến lược của núi Kim Đâu là Phật đạo hai bên đều tham gia. Qua chuyện này, tiếng xấu trộm cắp của đội thỉnh kinh sẽ bị phóng đại vô hạn. Nói tóm lại, đội thỉnh kinh đã trộm đồ của Châu Xanh, tọa kỵ của lão quân, rồi bị bắt. Tham lam nhỏ nhen, chuốc lấy thiệt hại lớn. Tuy theo sự sắp đặt của cấp trên, đội thỉnh kinh dù thế nào cũng không tránh khỏi Châu Xanh, nhưng chủ động bị bắt và trộm đồ bị bắt hoàn toàn là hai chuyện khác nhau. Sư huynh, hình như mọi chuyện đang dần mất kiểm soát. Tôn Ngộ Không đến gần Từ Phương, nhìn Đường Tăng đang cưỡi bạch mã phía trước, cùng lão chư đã tỉnh lại và Sa Tăng kiệm lời, nhỏ giọng nói: anh em mình không có mặt trong đội thỉnh kinh, ba người này liền gây họa. Quan trọng nhất là Đường Tăng và Chư Bát Giới. Ngươi muốn làm gì? Từ Phương trong lòng. Là người thỉnh kinh được chỉ định của đội thỉnh kinh, Tôn Ngộ Không luôn biết được những điều không rõ ràng. Thậm chí có lúc, ngay cả Từ Phương cũng không biết Tôn Ngộ Không lấy tin tức từ đâu. Sư huynh, lão Tôn định dạy cho tên đầu chọc và tên heo kia một bài học. Tôn Ngộ Không cười khẩy: sư huynh cứ xem lão Tôn ra tay, đừng cản trở. Từ Phương khẽ gật đầu. Tôn Ngộ Không tuy đôi khi hay làm loạn, nhưng lúc quan trọng vẫn biết chừng mực. Hơn nữa, anh cũng muốn xem Tôn Ngộ Không định làm gì với Đường Tăng và lão chư. Nhanh lên, nếu không tối nay không kịp đến chỗ trọ. Được Từ Phương đồng ý, Tôn Ngộ Không liền cười khà khà, nhảy vọt lên phía trước. Càng đi, Từ Phương càng thấy kỳ lạ, vì anh đã từng đến đây. Năm đó, khi xuống núi rèn luyện ở núi Phương Thốn, anh đã từng đặt chân đến Tây Lương Nữ Quốc. Hồi ở nhà Lý Song, anh cũng từng nghe Lý Tam Lang vô tình nhắc đến, phía tây Thông Thiên Hà là núi Kim Đâu, mà đi về phía tây núi Kim Đâu là Tây Lương Nữ Quốc. Con khỉ này muốn chỉnh Đường Tăng và lão chư, chẳng lẽ là đưa họ đến Tây Lương Nữ Quốc để trải nghiệm cuộc sống? Sắc mặt Từ Phương trở nên kỳ quái. Với tính cách của Đường Tăng và lão chư, thứ họ thích nhất là nữ sắc. Nhớ hồi xưa, lúc 3 lần đánh Bạch Cốt Tinh, Tôn Ngộ Không biến thành Bạch Cốt Tinh giả, đã mê hoặc Đường Tăng và lão chư đến mức không biết trời đất gì. Đường Tăng thấy Bạch Cốt Tinh giả, như thiếu nữ mới về nhà chồng. Lão chư càng không chịu nổi, thậm chí chân cũng không bước nổi. Tục ngữ nói, bên người phải bên tâm. Tôn Ngộ Không nghĩ rất đơn giản, lão Tôn không đánh các ngươi,
cũng không mắng các ngươi, nhưng lão Tôn sẽ hành hạ các ngươi, chỉnh các ngươi. Tây Lương nữ quốc toàn là phụ nữ, lão Tôn sẽ để những người phụ nữ này quyến rũ các ngươi, để các ngươi nhìn mà không được ăn. Đương nhiên, dùng phụ nữ Tây Lương nữ quốc để trả thù Đường Tăng và lão Chư chỉ là hành động tiện tay của Tôn Ngộ Không. Quan trọng nhất là Tôn Ngộ Không có toàn tình riêng. Hắn muốn bắt một người ở Tây Lương nữ quốc. Hiện tại, Từ Phương chỉ có thể đoán được Tôn Ngộ Không muốn trả thù Đường Tăng và lão Chư. Trước đây tuy đã đến Nữ Nhi quốc, nhưng lại vội vàng rời đi, đối với đất nước toàn phụ nữ này, thực sự không hiểu lắm. Sau này, khi trở thành thần tướng Trảm Ma ở Thiên Đình, anh cũng thỉnh thoảng nghe nói đến danh tiếng của Tây Lương nữ quốc, nhưng lúc đó Từ Phương không để tâm. Giờ lại đến đây, Từ Phương đột nhiên nghĩ đến một số chuyện quan trọng. Nhớ trong lời nói của Lý Tam Lang, anh từng nghe nói người bên kia Thông Thiên Hà có không ít người đến Nữ Nhi quốc buôn bán. Dù sao Nữ Nhi quốc cũng là một quốc gia biệt lập, đồ vật trong nước mang ra ngoài đều có giá trị tăng gấp trăm lần, mà đồ vật bên ngoài mang vào Nữ Nhi quốc cũng có thể tăng giá trị gấp trăm lần. Vì vậy, dù có nguy hiểm, nhưng vì lợi ích động lòng người, vẫn có không ít thương nhân đến Nữ Nhi quốc. Điều đó có nghĩa là đã từng có người ngoài đến Nữ Nhi quốc, thậm chí còn không ít đàn ông. Nhưng những người đàn ông này đều biến mất. Họ gặp nguy hiểm gì? Phải biết rằng con cá chép tinh trong Thông Thiên Hà cũng chỉ hoành hành vài năm, còn châu xanh núi Kim đâu càng là mới xuống trần làm yêu. Xác suất những thương nhân buôn bán gặp phải chúng không lớn. Hơi thú vị đấy. Nữ Nhi quốc này hình như cũng ẩn chứa không ít bí mật. Khóe miệng Từ Phương nhếch lên, theo chân Tôn Ngộ Không, hướng Nữ Nhi quốc đi tới. Ai cũng biết Nữ Nhi quốc chỉ có phụ nữ, mà nhiều năm như vậy vẫn chưa diệt vong, chỉ vì trong nước có sông Tử Mẫu. Tôn Ngộ Không cũng thật danh mãnh, không nhắc nhở gì, trực tiếp dẫn Đường Tăng đến sông Tử Mẫu. Bên bờ sông Tử Mẫu có một bà lão chèo đò. Thấy 5 người đội thỉnh kinh, bà không hề sợ hãi, ngược lại còn rất nhiệt tình mời mọi người lên thuyền. Năm đó ta đến Tây Lương nữ quốc, thời gian đã trôi qua mấy trăm năm, nước này không có sự xấu hổ. Nói cách khác, không ai biết ta, mà bà lão này không hề sợ hãi. Từ Phương đi theo sau đội ngũ, cùng Đường Tăng lên thuyền, ánh mắt luôn chú ý đến bà lão. Vẫn là câu nói đó, với ngoại hình của Tôn Ngộ Không, Chư Bát Giới và Sa Tăng, đủ dọa người thường khóc thét. Mà bà lão này không hề sợ hãi, chỉ có hai khả năng. Thứ nhất, bà lão này không phải người. Nhưng Từ Phương không phát hiện ra điều gì bất thường trên người bà. Vậy chỉ còn khả năng thứ hai, bà thường xuyên nhìn thấy những người có ngoại hình kỳ lạ như vậy. Hơi thú vị. Những người có ngoại hình như Tôn Ngộ Không, lão Chư, Sa Tăng, thường là yêu quái, hoặc là thần tiên tu luyện từ yêu ở Thiên Đình. Từ Phương lặng lẽ quan sát bà lão, suy nghĩ nhanh chóng. Như vậy, hoặc là hiện tại trong Tây Lương nữ quốc có yêu quái, hoặc là Tây Lương nữ quốc thường xuyên có yêu quái hoặc thần tiên đến. Anh đang suy nghĩ, thì Tôn Ngộ Không đã cười nham hiểm, "Đường trưởng lão, tên heo kia, trời nóng thế này, đi đường xa rồi, có khát không?" Nghe vậy, Đường Tăng và lão Chư nhìn nhau, thầm nghĩ con khỉ chớt tiệt này chẳng lẽ là người giả mạo. Dù sao từ khi quen biết Tôn Ngộ Không, hắn chưa từng có sắc mặt tốt. Tuy dọc đường không để Đường Tăng đói, nhưng chủ động quan tâm hỏi han thế này là lần đầu tiên. Bát Giới, Ngộ Không nói vậy, vi sư đúng là hơi khát. Đường Tăng nghi ngờ trong lòng, tự nhiên không tin Tôn Ngộ Không tốt bụng như vậy, liền cảm thấy khô miệng, quay sang nói với lão Chư. Không trách Đường Tăng không tin tưởng Tôn Ngộ Không, thực sự là lúc trước Tôn Ngộ Không đánh Chư Bát Giới đã để lại ấn tượng quá tàn nhẫn cho họ. Nhìn cảnh này, Từ Phương không có phản ứng gì. Tôn Ngộ Không đã bàn bạc với anh tự nhiên sẽ không quan tâm, vui vẻ đứng xem náo nhiệt. Người xem náo nhiệt không chỉ có Từ Phương. Bà lão chèo đò từ khi đội thỉnh kinh đến, ánh mắt luôn nhìn mọi người, đương nhiên chủ yếu là nhìn Từ Phương và Đường Tăng. Dù sao trước mặt tuy có 5 người đàn ông, nhưng xét về nhan sắc, trong đội thỉnh kinh chỉ có Từ Phương và Đường Tăng là nổi bật. Sư phụ, chờ lão Chư đi lấy nước. Lão Chư lúc này cũng khát khô cả cổ, liền lấy bát ra, ghé vào mũi thuyền múc nước sông. Sư phụ, người uống trước. Lão Chư nịnh nọt đưa cho Đường Tăng. Đợi Đường Tăng uống xong, lão Chư lại nhìn Từ Phương và Tôn Ngộ Không, sau đó bưng bát, cười nói, Từ đại nhân, đại sư huynh, hai người cũng uống nước đi. Từ Phương tự nhiên từ chối, nhưng lão Chư sau khi bị đánh một trận, tư tưởng giác ngộ được nâng cao không ít. Tôn Ngộ Không cũng liên tục xua tay, dù sao hắn là chủ mưu, tự nhiên sẽ không làm chuyện ngu ngốc tự mình uống nước. Lão Chư thấy Từ Phương và Tôn Ngộ Không từ chối, có vẻ do dự, quay đầu nhìn Sa Tăng chưa uống nước. Sa Tăng vội vàng quay mặt đi. Phản ứng của Sa Tăng hình như cũng biết chuyện gì đó. Từ Phương từ khi tham gia đường thỉnh kinh, luôn quan sát phản ứng của mọi người. Giờ Sa Tăng phản ứng rõ ràng như vậy, tự nhiên không thể thoát khỏi mắt Từ Phương. Lão Chư thấy Sa Tăng hình như không muốn uống, cũng hơi do dự. Lúc này, Tôn Ngộ Không lại lên tiếng, tên heo này, muốn uống thì uống nhanh lên, không uống thì cất bát đi. Tôn Ngộ Không trừng mắt, lão Chư sợ hãi, run rẩy bưng bát, cắn răng uống vài ngụm. Dù sao sư phụ cũng đã uống, con khỉ chớt tiệt này chẳng lẽ dám hại cả sư phụ. Thấy lão Chư cũng uống nước, Tôn Ngộ Không mới dịu sắc mặt. Còn bà lão chèo đò thì nhịn cười, gọi mọi người ngồi vững,
liền chèo thuyền sang bờ bên kia sông Tử Mẫu. Nhưng vừa đến giữa sông, Đường Tăng và lão Chư đã không chịu nổi. Ôi, bụng ta! Lão Chư ôm bụng rên rỉ. Đường Tăng mồ hôi lạnh túa ra, vốn đang ngồi ở mũi thuyền, giờ lăn ra sàn thuyền. Bần tăng, bụng đau quá. Nghe Đường Tăng nói vậy, lão Chư đang ôm bụng ngây người, quay sang nhìn Tôn Ngộ Không. Một ý nghĩ lóe lên trong đầu lão Chư, con khỉ chớt tiệt này thật to gan, dám ra tay với cả người thỉnh kinh. Thế này thì chớt chắc rồi. Ha ha ha. Đúng lúc này, bà lão chèo đò nãy giờ nhịn cười cuối cùng cũng không nhịn được nữa, cười ha hả, các vị trưởng lão, đây là Tây Lương nữ quốc, gần đây toàn là phụ nữ. Nước sông này gọi là sông Tử Mẫu, là nước tạo ra sự sống của Tây Lương nữ quốc. Phụ nữ trong nước đủ 20 tuổi mới được uống nước sông này, sau đó mới có thể mang thai. Hai vị trưởng lão giờ đã có thai rồi. Ra là vậy, Từ Phương giả vờ nói. Nếu vậy, Đường trưởng lão, Bát Giới, hai người không cần lo lắng. Chúng ta dọc đường đi khá cô đơn, đợi hai người sinh con, đội ngũ thỉnh kinh sẽ đông vui hơn nhiều. Từ Mỗ xin chúc mừng hai người. Đường Tăng ngây người, chỉ uống một ngụm nước, vậy mà lại có cả bụng kinh hỉ lẫn kinh hãi. Lão Chư dù sao cũng từng trải, vội vàng nói, Từ đại nhân, đừng nói đùa, phụ nữ sinh con mới là chuyện thường. Ta và sư phụ đều là nam nhân, làm sao sinh con được. Tôn Ngộ Không lúc này cũng hả hê, cười nói, không cần lo lắng, vừa rồi vị nữ thí chủ này đã nói đủ tháng sinh nở. Hai người không có khả năng sinh sản, nói không chừng sẽ mổ bụng sinh con ra. Lúc này, Tôn Ngộ Không vô cùng hả hê, chút được cơn giận. Không được. Đường Tăng mồ hôi túa ra, run rẩy nói, vị nữ thí chủ này, nước các người có đại phu không? Phiền đi kê vài thang thuốc phá thai, bỏ đứa bé này đi. Lúc này, dù ngu ngốc đến đâu cũng biết đây là trò đùa của Tôn Ngộ Không. Nhưng Đường Tăng không còn cách nào khác, ông ta đau đến mức không còn tâm trí cãi nhau với con khỉ, chỉ mong giải quyết được cái bụng này. Nhưng nghe vậy, Từ Phương lại đột nhiên lên tiếng, làm sao được chứ? Đường Tăng quay sang nhìn Từ Phương. Từ Phương nghiêm túc nói, Đường trưởng lão, trước đây ở núi Kim Đâu, người và Bát Giới đã phạm giới trộm cắp. Giờ nếu phá thai, chẳng phải lại phạm giới sát sinh sao? Đường Tăng mồ hôi nhễ nhại, nghe vậy liền sững người, sắc mặt lúc xanh lúc đỏ. Lúc này, bà lão chèo đò cũng cười nói, vị trưởng lão này, thuốc phá thai không thể bỏ được thai của nước sông Tử Mẫu. Muốn giải trừ thai khí, chỉ có nước ở động phá thai trong núi Giải Dương ở phía đông nam nước ta mới được. Nói đến đây, bà lão lại nhìn trang phục của 5 người đội thỉnh kinh, nhíu mày, nhưng các vị đến không đúng lúc. Gần đây, trên núi Giải Dương có một vị chân tiên đến chiếm lấy giếng phá thai. Nếu muốn lấy nước, phải chuẩn bị lễ vật, nhưng nhìn các vị sư này, e là không có tiền bạc. Vừa nói, bà lão như nghĩ đến chuyện gì thú vị, lại cười nói, theo lão thân thấy, các vị cứ ở lại nước ta, sinh con rồi tính. Nếu các vị đến nhà người khác, e là không ai chịu thả các vị đi, nhất định phải giao hợp với các vị. Nếu không chịu, sẽ bị bem, lấy thịt làm túi thơm. Nói đến đây, bà lão lại nói chắc chắn, các vị trưởng lão yên tâm, lúc nãy lão thân vừa thấy các vị, đúng là có ý bất kính. Nhưng lão thân cũng thấy các vị có phép thuật bay trên mây, mới biết các vị là thần tiên xuống trần. Lão thân tuyệt đối sẽ không có ý đồ gì với các vị nữa. Nghe vậy, Từ Phương trong lòng, nữ nhi quốc bây giờ đã sa đọa đến mức này rồi sao? Lời bà lão nói rất rõ ràng, đàn ông chỉ cần vào nữ nhi quốc, rất có thể sẽ mất tự do. Bất kể cao thấp béo gầy, đẹp trai hay xấu xí, đều trở thành công cụ giao hợp. Nếu không chịu, sẽ bị bem hại. Xem ra, những thương nhân mạo hiểm đến buôn bán bên kia thông thiên hà, e là đều chớt ở nữ nhi quốc. Nữ nhi quốc tưởng chừng tươi đẹp, lại ẩn chứa nội tình đẫm máu như vậy. Đất nước này đã trở thành một quốc gia bị thiêu đốt bởi dục vọng. Ở đây không có tình yêu trong truyền thuyết, cũng không có sự lãng mạn trong truyền thuyết, chỉ có oán niệm tích tụ lâu ngày và dục vọng bị kìm nén. Không đúng. Nghĩ đến đây, Từ Phương lại phát hiện ra điểm bất thường. Theo lời bà lão, nữ nhi quốc chắc chắn đã có đàn ông đến, hơn nữa còn không ít. Nhưng tại sao những người đàn ông này sau khi đến lại không để lại con cái, hay nói cách khác là tại sao không để lại con trai? Nếu nói con cái của những người đàn ông này đều là nữ, thì xác suất quá thấp. Chớt tiệt, chẳng lẽ là như ta nghĩ sao? Sắc mặt Từ Phương trở nên khó coi, vì anh đột nhiên nghĩ đến một khả năng, đó là ghen tị. Ghen tị và dục vọng đã hủy hoại tất cả. Cho dù trước đây có đàn ông đến nữ nhi quốc để lại con trai, nhưng vì dục vọng méo mó của đất nước này, cũng sẽ bị ngược đãi và bem chớt vì ghen tị. Cho dù có con trai may mắn sống sót, cũng khó sống đến tuổi trưởng thành. Đất nước này đã hình thành một nền văn hóa và logic dị dạng. Trong nền văn hóa dị dạng này, nam giới là một sự tồn tại yếu đuối, chỉ bị coi là đồ chơi và công cụ. Phụ nữ nữ nhi quốc vừa mong đợi vừa cần đàn ông, nhưng đàn ông lại không có không gian sinh tồn. Phải nói rằng, đây là một đất nước đáng thương. Một đất nước dị dạng như vậy mà không bị diệt vong, thật là không công bằng. Từ Phương lắc đầu. Theo vị trí của nữ nhi quốc, phía đông giáp thông thiên hà, Kim Đâu Sơn, phía tây e rằng chính là Hỏa Diệm Sơn dài 800 dặm trong truyền thuyết, đúng là nằm giữa thủy hỏa.
Trong một môi trường khép kín như vậy, đàn ông có thể an toàn vào nữ nhi quốc chắc chắn rất ít. Cho dù có người may mắn vào được, cũng khó tránh khỏi kết cục mất mạng. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, bà lão này thấy diện mạo của mọi người mà không hề ngạc nhiên. Xem ra, ngoài đàn ông bình thường, e rằng còn có không ít yêu quái nam hoặc là thần tiên đến đây. Dù sao bà lão không sợ tướng mạo của Tôn Ngộ Không và những người khác cũng đủ chứng minh, quốc gia này đã quen với yêu quái hoặc thần tiên có diện mạo như vậy, miễn dịch với tướng mạo rồi. Nếu yêu quái hoang dã xâm nhập vào quốc gia này, làm nhiều điều ác, e rằng Thiên Đình hoặc Phật đạo hai nhà cũng sẽ không bỏ qua. Dù sao một quốc gia như vậy, nếu để mặc yêu quái hoành hành, e rằng đã diệt vong từ lâu. Hơn nữa bà lão cũng nói, thấy Tôn Ngộ Không cưỡi mây bay lên đầu thuyền, mới không dám có ý hại người. Nói như vậy, chắc chắn có thần tiên nào đó đã thuần phục toàn bộ người dân nữ nhi quốc. Chết tiệt, chuyện rõ ràng như vậy mà ta lại không nghĩ ra. Từ Phương hít một hơi lạnh, trong đầu nghĩ đến một sự thật đáng sợ. Từ Phương bỗng nhiên nghĩ đến một sự thật cực kỳ đáng sợ. Đàn ông bình thường không dám đến nữ nhi quốc, đến rồi cũng mất tăm mất tích. Yêu quái cũng không dám đến, nếu không Thiên Đình hoặc Phật đạo hai nhà sẽ không bỏ qua. Lời của bà lão cũng gián tiếp chứng minh suy nghĩ của Từ Phương. Chỉ có thần tiên mới đến nữ nhi quốc, hơn nữa còn thuần phục toàn bộ người dân. Chẳng lẽ nữ nhi quốc bây giờ đã trở thành đạo tràng của thần tiên, hậu cung của tiên Phật rồi sao? Từ Phương cảm thấy như đang nhìn mỹ nữ trong lầu xanh mà không thể làm gì, cũng không dám làm gì. Đây mới là sự tra tấn lớn nhất. Chỉ là sự thật này của nữ nhi quốc chỉ có thể coi là một việc làm ngầm, không phải thần tiên nào cũng biết. Ví dụ như năm đó Từ Phương làm thần tướng Trảm Ma ở Thiên Đình, cũng không ai nói cho hắn biết hậu cung của thần tiên ở đâu. Chư bát giới uống nước sông Tử Mẫu Hà cũng đủ chứng minh lão chư không biết chuyện này. Đương nhiên, cũng có thể là lúc ở Thiên Đình, lão chư đã có người đẹp nghe thường tiên tử, nên không ai nói cho hắn biết. Còn Từ Phương, bình thường hoặc là tu hành, hoặc là xuống trần trừ yêu, làm ra vẻ nam thần cao lãnh, tự nhiên cũng không ai tự rước lấy nhục mà nói cho hắn biết. Nói cách khác, Ngưu Ma Vương dựa vào Thái thượng lão quân. Chết tiệt, chẳng lẽ ta xông vào lầu xanh của lão quân rồi sao? Từ Phương càng nghĩ càng thấy có khả năng. Vậy cũng có thể hiểu được tại sao lão quân nhất định phải chặn đội thỉnh kinh ở Kim Đâu Sơn. 18 ngọn núi vàng mà Phật môn bồi thường cho đạo môn chỉ là cái cớ, lão quân thực sự muốn bảo vệ chính là nữ nhi quốc. Đương nhiên, chuyện này không thể nói ra ngoài mặt. Bây giờ Tôn Ngộ Không có thể an toàn đưa đội thỉnh kinh đến nữ nhi quốc, chắc là Phật môn và đạo môn đã đạt được thỏa thuận nào đó. Phải biết rằng, nếu như Ý Chân Tiên canh giữ ở đây, người nữ nhi quốc muốn uống nước, nhất định phải dâng lễ vật. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, người dân nữ nhi quốc đều biết uống nước Tử Mẫu Hà sẽ sinh con, trong trường hợp nào mới cần phá thai. Uống nước xong rồi lại muốn phá thai, chẳng phải tự chuốc lấy phiền phức sao? Khả năng duy nhất hình như là các ngươi mau nhìn xem, những đứa con của thần tiên đến lầu xanh, dù thế nào cũng không thể sinh ra được. Vì vậy mới có suối đọa thai để phá thai. Mà theo nguyên tắc, Tôn Ngộ Không đến xin nước suối đọa thai, như Ý Chân Tiên sống chết không cho, lý do đưa ra lại là Hồng Hài Nhi bị Quan Âm Bồ Tát mang đi. Chẳng phải là nói nhảm sao? Khả năng duy nhất chính là Hồng Hài Nhi là con của Như Ý Chân Tiên, thậm chí là mạng sống của Ngưu Ma Vương và đám yêu ma này. Đó là đứa trẻ mà lão quân giao phó cho bọn họ, kết quả lại bị Quan Âm mang đi. Như vậy, toàn bộ đám yêu ma phe Ngưu Ma Vương đều sẽ mất đi sự che chở của lão quân, Như Ý Chân Tiên sao có thể không liều mạng với Tôn Ngộ Không. Từ Phương và Tôn Ngộ Không đến Giải Dương Sơn, tìm một vòng cũng không thấy động Ba Tiêu, chỉ phát hiện suối đọa thai trong am Cự Tiên. Hai người đến bên giếng, vừa thò đầu nhìn xuống nước, lập tức một luồng hàn ý thấu xương sộc thẳng lên đầu. Lạnh quá! Tôn Ngộ Không hít một hơi lạnh, không khỏi kêu lên. Từ Phương cũng cảm thấy hàn ý này có gì đó bất thường. Với tu vi Đại La Kim Tiên của hắn và Tôn Ngộ Không mà còn cảm thấy lạnh thấu xương, vậy phụ nữ nữ nhi quốc làm sao uống được? Kỳ thực Từ Phương đã nghĩ nhiều. Suối đọa thai vốn tính âm hàn, chỉ có phụ nữ mang thai uống vào mới có thể dùng âm khí này hóa giải thai khí, phá thai thành công. Tuy nhiên, tiếng kêu vô ý của Tôn Ngộ Không đã khiến Như Ý Chân Tiên trong am Cự Tiên giật mình. Như Ý Chân Tiên đang ngủ trưa, nghe thấy tiếng kêu liền cầm một đôi câu bạc nhảy ra. Thấy Từ Phương và Tôn Ngộ Không vây quanh giếng, làm sao không biết hai tên này là vì nước suối đọa thai. Tên trộm vặt ở đâu đến, dám trộm nước suối của ông nội ngươi. Nghe Như Ý Chân Tiên mắng chửi, Từ Phương nhíu mày, vừa định lên tiếng, Tôn Ngộ Không lại đột nhiên nói, lão Tôn là của Đông Thổ Đại Đường, đi Tây Thiên thỉnh kinh. Vì lỡ uống nước sông Tử Mẫu Hà, bây giờ đau bụng dữ dội, có thai rồi, đặc biệt đến xin chút nước suối, mong đạo hữu bố thí cho ít. Tôn Ngộ Không còn chưa nói hết câu, Từ Phương đã ngạc nhiên nhìn hắn. Cho dù đã đoán được nơi này là địa bàn của lão quân, nhưng với tính tình của Tôn Ngộ Không, hoàn toàn không thể khách sáo như vậy. Con khỉ này, 8 phần là nhận được nhiệm vụ bí mật nào đó của Phật môn. Sư huynh, đừng nhìn ta như vậy, đợi lấy được nước suối, lão Tôn sẽ nói hết cho huynh. Tôn Ngộ Không cảm nhận được ánh mắt của Từ Phương, dường như cũng cảm thấy giấu giếm hắn có chút không ổn, bèn nhỏ giọng nói. Từ Phương gật đầu, bên kia Như Ý Chân Tiên lại sững người, nói, Tây Thiên thỉnh kinh.
Nhìn ngươi thế này, chẳng lẽ là Tề Thiên Đại Thánh đại náo thiên cung năm xưa? Tôn Ngộ Không, không sai, chính là lão Tôn. Tôn Ngộ Không gật đầu. Như Ý Chân Tiên liền nhìn sang Từ Phương, vị này chính là thần tướng Trảm Ma Từ Phương. Vừa dứt lời, Như Ý Chân Tiên không đợi Từ Phương lên tiếng, liền vung cầu bạc, đâm thẳng về phía Từ Phương, tên cẩu tặc, chất đi. Từ Phương không hề bất ngờ trước phản ứng của Như Ý Chân Tiên. Dù sao năm đó Ngưu Ma Vương bị hắn bem, Hồng Hài Nhi cũng vì hắn mà bị Quan Âm bắt đi. Mà Như Ý Chân Tiên là huynh đệ kết nghĩa của Ngưu Ma Vương, tất cả những điều này khiến Như Ý Chân Tiên mất đi chỗ dựa là lão quân, sao hắn có thể không ra tay? Chỉ tiếc hắn không biết lượng sức mình, tự tìm đường chết. Ánh mắt Từ Phương lóe lên sát khí. Vừa rồi Tôn Ngộ Không đã quyết định nói hết mọi chuyện cho hắn, vậy giữ lại Như Ý Chân Tiên cũng vô dụng. Quỷ xích lóe lên, đánh thẳng về phía trước. Sư huynh, không được bem hắn. Tôn Ngộ Không đột nhiên hét lên, nhưng đã muộn. Từ Phương từ khi xuống núi đã chịu không ít lời mắng chửi, nhưng chưa từng có ai dám mặt đối mặt mắng hắn là cẩu tặc. Đại La Kim Tiên ra tay toàn lực, Như Ý Chân Tiên căn bản không kịp phản ứng, trực tiếp bị nghiền nát cả thân thể lẫn nguyên thần. Ngộ Không, rốt cuộc là chuyện gì? Từ Phương không để tâm đến chuyện này. Tôn Ngộ Không thở dài, sư huynh, xin lỗi, trên đường đi, kỳ thực lão Tôn có rất nhiều chuyện giấu huynh. Ta đoán được rồi. Từ Phương gật đầu, Ngộ Không, chúng ta từ khi cùng học nghệ ở Phương Thốn Sơn, luôn luôn vô. Mãi cho đến khi ngươi bị trấn áp dưới Ngũ Hành Sơn, chúng ta mới dần dần xa cách. Bây giờ, huynh đệ chúng ta cũng nên nói rõ mọi chuyện rồi, đều là lỗi của lão Tôn. Tôn Ngộ Không lắc đầu, sư huynh đã bước chân vào con đường này, chắc cũng biết sự thật của con đường này. Chuyện khác lão Tôn tạm thời không nói, lúc lão Tôn bị trấn áp, Phật môn đã phái người đến gặp lão Tôn, hứa hẹn nếu giúp Phật môn hoàn thành Phật pháp đông độ, sau này khi chia công đức sẽ chia thêm cho lão Tôn một phần. Nói đến đây, Từ Phương nhìn thi thể đã nát bấy của Như Ý Chân Tiên, trước Kim Đâu Sơn, lão Tôn vẫn luôn biết kế hoạch của Phật môn. Lúc đó lão Tôn nghĩ, phải tận hết sức nâng cao thực lực của bản thân mới có thể giúp sư huynh. Vì vậy mới đồng ý hợp tác với Phật môn. Mà đến Kim Đâu Sơn, lão Tôn lại đột nhiên mất liên lạc với Phật môn. Mãi đến sau Kim Đâu Sơn, Phật môn dường như đã đạt được thỏa hiệp với đạo môn. Tây Lương Nữ Nhi quốc này thực chất là địa bàn của đạo môn. Như Lai đã đạt thành thỏa thuận với Thái thượng lão quân, đội thỉnh kinh có thể đi qua Nữ Nhi quốc, nhưng tuyệt đối không được gây tổn hại gì. Còn điều kiện là lão Tôn ra tay, giúp Như Lai bem một con yêu quái trong Nữ Nhi quốc. Tôn Ngộ Không vừa nói, Từ Phương vừa gật đầu, nếu ta đoán không nhầm, Như Lai muốn bem, hẳn là con bọ cạp tinh trong Nữ Nhi quốc đó chứ. Không gì qua mắt được sư huynh. Tôn Ngộ Không gật đầu, tuy lão Tôn không biết tại sao Như Lai nhất định phải bem con bọ cạp tinh đó, nhưng lão Tôn đã hợp tác với Phật môn, con bọ cạp tinh đó nhất định phải bem. Nói đến đây, Tôn Ngộ Không dường như cũng cảm thấy ngại ngùng, cẩn thận nhìn Từ Phương, sư huynh đừng trách ta. Lão Tôn cũng biết sư huynh có thù với Phật môn, thậm chí phần lớn thù hận còn là vì lão Tôn. Chính vì vậy, lão Tôn mới không biết nên nói những chuyện này với huynh như thế nào. Lão Tôn dự định mượn kế hoạch của Phật môn để nâng cao thực lực của bản thân, sau này nếu sư huynh đối đầu với Phật môn, lão Tôn cũng có thực lực giúp sư huynh. Sư huynh cũng biết, năm đó khi học nghệ ở Phương Thốn Sơn, lão Tôn luôn theo không kịp bước chân của sư huynh, luôn được sư huynh chiếu cố. Lão Tôn cũng muốn chia sẻ gánh nặng cho sư huynh. Sư huynh đừng trách ta. Nghe Tôn Ngộ Không càng nói càng chán nản, Từ Phương không khỏi mỉm cười, đưa tay xoa đầu hắn, thở dài, Ngộ Không, chúng ta là huynh đệ, không có chuyện gì không thể nói. Không giấu gì ngươi, ta cũng biết một chút về con đường Tây Du này, thậm chí còn có không ít chuyện là lão quân nói cho ta biết. Tuy ta biết lão quân cũng muốn mượn huynh đệ chúng ta để phá hoại kế hoạch của Phật môn, nhưng với thực lực của chúng ta, tạm thời không thể đối đầu với Phật đạo hai nhà, chỉ có thể mượn sức của bọn họ, từ từ tính toán. Ngươi làm đúng rồi. Sư huynh, huynh không trách ta. Tôn Ngộ Không ngạc nhiên ngẩng đầu. Thật ra hắn đã hạ quyết tâm rất lớn mới dám nói những chuyện này với Từ Phương, vốn tưởng Từ Phương sẽ trách hắn, nhưng thái độ của Từ Phương lại khiến hắn bất ngờ. Nói gì vậy, chúng ta là huynh đệ, có gì mà trách. Dù sao cũng đã bem Như Ý Chân Tiên rồi, ngươi đã nhận nhiệm vụ bí mật của Phật môn, vậy để Như Lai đi xin lỗi lão quân đi. Phật môn có thù lớn như vậy với huynh đệ chúng ta, tìm hắn đổ tội thôi, không cần để tâm. Tôn Ngộ Không gật đầu. Sau đó Từ Phương liền xách thùng nước, trực tiếp múc một thùng nước lên. Hai người nhanh chóng quay về nhà bà lão. Lúc này, lão Chư và lão Đường đã đau đến lăn lộn trên đất. Thấy Từ Phương xách thùng nước về, lão Chư liền bò dậy, ừng ực uống mấy ngụm, hình như không đau nữa rồi. Nước suối vừa uống vào, lão Chư liền cảm thấy cơn đau bụng lập tức biến mất, cái bụng tròn vo dường như cũng xẹp xuống không ít. Lão Đường thấy nước suối hiệu nghiệm, cũng không khách khí nữa, vội vàng bảo Sa Tăng lấy bát tử kim ra, múc một bát nước suối uống ừng ực. Mọi người nghỉ lại một đêm ở nhà bà lão. Sáng hôm sau, lão Đường cảm tạ bà lão, rồi dưới sự thúc giục liên tục của Tôn Ngộ Không, lên đường đến kinh đô Nữ Nhi quốc. Năm đó Từ Phương tuy đã đến kinh đô Nữ Nhi quốc, nhưng lúc đó hắn không chú ý kỹ. Bây giờ nhìn lại,
Kinh đô nữ nhi quốc thiếu đi vẻ oai phong của những thành trì từng trải qua, mà lại có thêm vài phần dịu dàng. So sánh ra, những thành trì từng trải qua giống như chiến tướng xa trường, còn nữ nhi quốc lại giống như tiểu thư khuê các dịu dàng. Đương nhiên, tất cả đều là giả dối. Nếu Từ Phương không đoán ra sự thật của nữ nhi quốc, có lẽ đã bị lừa gạt. Năm đó hắn không nghĩ đến những điều này, chẳng phải cũng không phát hiện ra điều bất thường của nữ nhi quốc sao? Mọi người lặn lội đường xa, bụi đường đầy mình, cuối cùng sau vài canh giờ đã đến kinh đô. Kinh đô nữ nhi quốc vô cùng phồn hoa, trên đường người đi lại tấp nập. Tôn Ngộ không thấy lão chư vẻ mặt thèm thuồng, không khỏi cười khẩy, đồ ngốc, che mặt ngươi lại đi, kẻo dọa người ta. Thật ra, sở thích lớn nhất của Tôn Ngộ không chính là bắt nạt lão chư. Tuy nhiên, lúc này lão Đường cũng lên tiếng, Ngộ không, đừng nói những lời này. Bát giới tướng mạo xấu xí, ngươi cũng chẳng khá hơn. Theo Bần tăng thấy, Ngộ Tĩnh, cả ba người các ngươi đều che mặt lại đi. Lúc này lão Đường đã cảm thấy việc mình mang thai trước đó là do Tôn Ngộ không giở trò, nhưng ông không dám nói thẳng ra, chỉ có thể mượn việc bênh vực chư bát giới để trút giận. Đây cũng là lý do trên đường thỉnh kinh, lão Đường luôn muốn cùng lão chư chung một chiến tuyến. Tuy nhiên, đến lúc này, lão Đường dù muốn bênh vực lão chư cũng bất lực. Không còn cách nào khác, ai bảo tướng mạo của ngươi, chư bát giới, không đạt yêu cầu. Bất đắc dĩ, lão Đường vừa muốn bênh vực lão chư, vừa muốn trút giận, chỉ có thể xử lý công bằng, bắt cả ba người đều che mặt lại. Đáng tiếc là Sa Tăng cái gì cũng không làm, vô tội bị vạ lây. Theo sự xuất hiện của đội thỉnh kinh, nữ nhi quốc lập tức sôi sục. Trong nước lại có đàn ông đến, hơn nữa một lần đến những 5 người. Nhìn đám đàn ông này xem, da rẻ trắng trẻo, người đi đầu anh tuấn tiêu sái, ba người bịt mặt thì cơ bắp cuồn cuộn. Đối với phụ nữ nữ nhi quốc mà nói, đây hoàn toàn là một loại cám dỗ khác biệt. Dù sao, phụ nữ nữ nhi quốc không phải chưa từng thấy đàn ông, mà những người đàn ông đó nhiều nhất cũng chỉ sống được 1 tháng, rồi chớt gầy trơ xương. Cho dù chớt đi, cũng được làm thành túi thơm đeo trên người. Mà ở nữ nhi quốc, không có cách gọi là đàn ông. Ở quốc gia này, đàn ông được gọi là nhân chủng. Nhân chủng là gì? Nói rõ ra, chính là công cụ để phụ nữ vui chơi giải trí, phát tiết dục vọng. Trước đây chỉ thỉnh thoảng có 1-2 người đàn ông lạc vào nữ nhi quốc, căn bản không đủ chia. Hôm nay lại đến một lúc 5 người. Từ lúc vào cửa thành phía đông, Từ Phương và mọi người đã bị những ánh mắt nóng bỏng nhìn chằm chằm, người vây xem càng ngày càng đông, thậm chí còn có không ít người sờ soạng mọi người. Trong số đó, Từ Phương và Tôn Ngộ không có vẻ hơi mất kiên nhẫn, lão Đường thì hơi gượng gạo, lão Sa vẫn là cái bình úp, vui vẻ nhất chính là lão Trư. Nếu năm đó hắn biết nơi này, e rằng đã sớm trở thành khách quen ở đây rồi. Bây giờ vừa đến nữ nhi quốc, lão Trư hoàn toàn cảm thấy mình như lên thiên đường, vui đến phát điên. Khi những người phụ nữ đó không kiêng nể gì mà sờ soạng lão Trư cũng vui vẻ đáp lại, khóe miệng dưới lớp mặt nạ gần như cười đến tận mang tai. Tay hắn tự nhiên cũng không nhàn rỗi, coi như là chiếm đủ tiện nghi trên người những phụ nữ này. Thấy lão Trư phản ứng nồng nhiệt như vậy, những người phụ nữ đó tự nhiên càng thêm điên cuồng. Ngay khi đội Tây Du đến nữ nhi quốc, trên Linh Sơn, Như Lai lại khẽ thở dài. Trước mặt ông, một ngọn đèn lay lắt, dường như sắp tắt. Nguyên thần của Kim Thiền dường như đã dao động. Lúc này, phía sau Như Lai vang lên một giọng nói êm đềm như nước. Như Lai thở dài, vung tay phải lên, ngọn đèn lay lắt lập tức được pháp lực duy trì, nhanh chóng khôi phục như thường. Phật tổ Nhiên Đăng. Như Lai quay người lại, nhìn người đến thở dài, bổn tọa có đôi mắt tuệ, có thể nhìn thấu tam giới. Tuy nhiên, từ khi Phật pháp đông độ bắt đầu cách đây ngàn năm, bổn tọa đã phát hiện thiên cơ bị che khuất. Đến bây giờ, bổn tọa tuy có pháp lực cao cường, nhưng cũng không thể khẳng định thứ dao động này có phải là nguyên thần của Kim Thiền hay không. Nói đến đây, ánh mắt Như Lai dường như lóe lên một tia sắc bén. Nhưng có thể khẳng định là hồn phách của Huyền Trang dường như đã bị lay động. Nếu nguyên thần của Kim Thiền dao động, e rằng cũng sắp tỉnh lại rồi. Người đến chính là Nhiên Đăng cổ Phật của Phật môn. Một khi nguyên thần của Kim Thiền tỉnh lại, hồn phách của Huyền Trang e rằng không chống đỡ nổi. Đến lúc đó, với tính cách của Kim Thiền, kế hoạch của Phật tổ e rằng sẽ bị ảnh hưởng. Nói đến đây, Nhiên Đăng cổ Phật dừng lại một chút, rồi nói tiếp, cần bổn tọa đi can thiệp một chút không? Chuyện này không cần. Như Lai lắc đầu, năm đó là bổn tọa lỡ tay đánh chết Kim Thiền, mới bất đắc dĩ đưa hắn vào luân hồi. Bây giờ trong kế hoạch của Phật môn, Huyền Trang tuy là mấu chốt, nhưng cũng không phải không thể thay thế. Nếu nguyên thần của Kim Thiền tỉnh lại, hắn nguyện đi Tây Thiên thỉnh kinh cũng được, nếu không nguyện, bổn tọa sẽ tự mình phong ấn hắn. Năm đó rốt cuộc là chuyện gì? Nhiên Đăng cổ Phật hỏi. Bây giờ đội thỉnh kinh đã đến Tây Lương nữ nhi quốc, đó là địa bàn của lão quân. Năm đó bổn tọa bị người ta ám toán thôi. Như Lai lắc đầu, còn về Tây Lương nữ nhi quốc, bổn tọa đã đạt thành thỏa thuận với lão quân, Tôn Ngộ không sẽ ra tay. Nói đến đây, Như Lai dường như có chút không tin tưởng Tôn Ngộ không, trầm ngâm một lát rồi nói tiếp, nhưng Tôn Ngộ không và Từ Phương có giao tình sâu đậm, vậy xin cổ Phật đến nữ nhi quốc xem xét một chút. Nếu hai người này phá hoại, có thể bem chớt bọn họ tại chỗ. Cái gì? Nhiên Đăng cổ Phật nhíu mày, đây chính là con đường thông thiên.
Yên tâm, bổn tọa sẽ tự mình bẩm báo với thánh nhân. Đến lúc đó thánh nhân cũng sẽ đến Tử Tiêu cung cầu xin, sẽ không có vấn đề gì. Ánh mắt Như Lai lóe lên Phật quang, mà trên Hoa Sơn, Dương Tiễn luôn luôn chú ý đến động tĩnh của Từ Phương và mọi người. Là người biết chuyện về con đường thông thiên, Dương Tiễn không hề bất ngờ khi Từ Phương và mọi người xông vào Tây Lương Nữ Nhi quốc. Xem ra Phật môn vẫn không cam lòng. Đứng trên đỉnh Hoa Sơn, Dương Tiễn mặc cẩm bào đen, tay cầm quạt xếp, khuôn mặt lạnh lùng hiện lên một nụ cười lạnh. Từ Phương à Từ Phương, ta đã đặt hy vọng phục sinh nàng ấy lên người ngươi, ngươi đừng làm ta thất vọng. Lẩm bẩm một mình, con mắt thứ ba giữa trán đột nhiên mở ra, toàn bộ tam giới dưới con mắt thứ ba đều không thể che giấu. Xem ra lần trước ở Thiên Địa khí phái, Phật môn vẫn chưa nhận được bài học. Nếu không thể hiện chút thủ đoạn, những người đó đều coi ta đang nói nhảm. Dương Tiễn không phải thánh nhân, thậm chí ngay cả chuẩn thánh cũng không phải, nhưng hắn lại sở hữu thủ đoạn thần bí nhất tam giới. Dựa vào những thủ đoạn này, hắn có thể đứng vững gót chân ở tam giới. Nhưng chỉ đứng vững gót chân lại không phải là điều hắn muốn. Không ít người biết một số nội tình năm đó, cũng đều biết Dương Tiễn từng là người phát ngôn của người đó. Mà qua lời của Dương Tiễn, phần lớn các đại năng đều đoán rằng người đó năm xưa chưa thực sự vẫn lạc. Chỉ tiếc đây chỉ là lời nói của một mình Dương Tiễn, không thể nói là Dương Tiễn đang hư trương thanh thế. Dưới nhiều suy đoán như vậy, khó tránh khỏi sẽ có người muốn ra tay thăm dò. Vì vậy, Dương Tiễn quyết định ra tay. Một kích tất trúng, hắn nhất định phải thể hiện thủ đoạn sấm sét ở tam giới này, làm nền móng cho sự trở lại của người đó năm xưa. Con mắt thứ ba giữa trán mở to, Nhiên Đăng cổ Phật viên tịch. Chỉ với một chiêu, Dương Tiễn với tu vi cảnh giới Đại La Kim Tiên lại trực tiếp bem chớt Nhiên Đăng cổ Phật, thậm chí ngay cả một chiêu cũng không đỡ nổi. Tam giới chấn động. Dù sao Dương Tiễn chỉ là Đại La Kim Tiên, mà Nhiên Đăng cổ Phật đã sớm đạt đến chuẩn thánh từ thời Hồng Hoang. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là Dương Tiễn một chiêu bem chớt Nhiên Đăng cổ Phật, Phật môn lại không có bất kỳ phản ứng nào. Hoặc nói cách khác, Phật môn lại ngầm đồng ý cho Dương Tiễn ra tay bem người. Chỉ là khi tam giới dậy sóng, Dương Tiễn lại biến mất một cách bí ẩn. Cùng lúc đó, bên ngoài Tam Thập Tam Trọng Thiên, cổng Tử Tiêu cung lại mở ra. Nữ vương bệ hạ. Lão Đường nuốt nước bọt, nhìn người phụ nữ phong tình vạn trùng trước mặt chậm rãi bước đến, nhất cử nhất động đều toát lên vẻ yêu kiều. Lúc này, trong lòng Lão Đường vô cùng run rẩy, vô cùng căng thẳng. Bây giờ là ngày hôm sau khi Từ Phương và mọi người đến quán trọ. Trong lòng Lão Đường có linh cảm, không biết tại sao lại nhất quyết muốn một mình đến Hoàng cung Nữ Nhi quốc. Thông quan văn điệp, trong lòng ông thực ra nghĩ rất đơn giản. Dựa theo kinh nghiệm trước đây, cho dù Tôn Ngộ Không và những người khác có che mặt, nhưng đến Hoàng cung nhất định cũng sẽ bị yêu cầu gỡ mặt nạ xuống. Đến lúc đó, nếu dọa những người trong Hoàng cung Nữ Nhi quốc thì sao? Hơn nữa, với tính cách của Lão Chư, cộng thêm biểu hiện của Lão Chư trên đường đến quán trọ, Lão Đường thật sự lo lắng Lão Chư sẽ không kiềm chế được mà làm ra chuyện gì quá đáng. Đến lúc đó, nếu bị người Nữ Nhi quốc bắt giữ, không chỉ làm lỡ hành trình thỉnh kinh, mà còn liên lụy đến ông bị giữ lại ở Tây Lương Nữ Nhi quốc không đi được, đó mới là chuyện lớn. Vì vậy, Lão Đường nhất quyết muốn một mình đến Hoàng cung. Đương nhiên, một chút linh cảm và toan tính nhỏ cũng là nguyên nhân khiến Lão Đường không muốn mang theo Từ Phương và những người khác. Người đẹp trai luôn có cảm giác ưu việt khó hiểu. Trên đường đi, ông luôn được người khác bảo vệ, nhưng bây giờ Tây Lương Nữ Nhi quốc toàn là phụ nữ, chắc sẽ không có nguy hiểm gì chứ. Với tướng mạo anh tuấn của mình, muốn chinh phục phụ nữ nơi này chẳng phải dễ như trở bàn tay sao. Đến lúc đó, cửa ải Tây Lương Nữ Nhi quốc này, nói ra cũng là do một mình Lão Đường vượt qua, đó chính là dự định của Lão Đường. Tuy nhiên, điều khiến Lão Đường nằm mơ cũng không ngờ tới là nữ vương bệ hạ của Tây Lương Nữ Nhi quốc lại không hề biết võ đức như vậy. Ông vừa vào hoàng cung, nữ vương bệ hạ đã bị tướng mạo anh tuấn của ông hấp dẫn, liên tục nói muốn ông làm đàn ông của bà. Hừ, đồ đàn bà không biết xấu hổ. Đương nhiên, đây đều là suy nghĩ trong lòng Lão Đường. Sự thật là, nữ vương bệ hạ của Tây Lương Nữ Nhi quốc tuy bị tướng mạo của Lão Đường hấp dẫn, nhưng vì sự e lệ của con gái, bà tự nhiên không thể làm ra chuyện quá đáng như vậy. Tuy nhiên, trong hoàng cung, một làn hương thơm đột nhiên thổi qua, nữ vương chỉ cảm thấy đầu óc choáng váng, dường như không thể khống chế được bản thân, liền sai người mời Lão Đường đến thẳng tầm cung của mình. Còn bà thì bước về phía Lão Đường. Ngọc Đế ca ca. Đoạn giữa bị lược bỏ 500 chữ. Chương này sửa 5 lần vẫn không được duyệt, đành phải xóa bỏ, một cỗ chấp niệm cũng dần dần biến mất. Ngọc Đế ca ca, quốc gia của ta toàn là phụ nữ, ca ca hà tất phải chấp nhất với việc đi Tây Thiên thỉnh kinh. Ở lại Tây Lương Nữ Nhi quốc này, cùng ta kết thành đôi uyên ương, chẳng phải tốt hơn sao? Nữ vương ôm Lão Đường, ánh mắt trìu mến, nhỏ giọng nói, ta nguyện tôn ca ca làm vua, ta làm hoàng hậu của ca ca. Ngọc Đế ca ca, huynh có đồng ý không? Ngọc Đế ca ca, ta nguyện tôn huynh làm vua, còn ta nguyện mẫu nghi thiên hạ cho Ngọc Đế ca ca. Ngọc Đế ca ca, huynh có đồng ý không? Giọng nói của nữ vương dịu dàng, cộng thêm dung nhan tuyệt sắc, khiến sự kiên trì trong lòng Lão Đường không khỏi lung lay vài phần. Nhưng lúc này, Lão Đường vẫn là tín đồ Phật giáo trung thành đó, cắn chặt đầu lưỡi, khó khăn nói, bệ hạ, bần tăng đã quy y cửa Phật. Nhưng ngay sau đó,
nữ vương lại giúp lão Đường lựa chọn. Chỉ thấy đôi tay mềm mại không xương của bà đẩy ngực lão Đường, thân thể của thánh tăng Phật môn nhẹ nhàng ngã xuống giường. Sau đó, nữ vương nhẹ nhàng hôn lên mặt lão Đường. Đầu óc lão Đường trống rỗng, phòng tuyến trong lòng cuối cùng cũng sụp đổ hoàn toàn. Không được, không được. Lão Đường chỉ còn lại tiếng lẩm bẩm, thân thể lại mềm nhũn, không thể làm bất kỳ hành động nào có lý trí. Chết tiệt, lão Đường sẽ không thật sự phá giới lúc này chứ? Trong quán trọ, Từ Phương và Tôn Ngộ Không nhìn nhau ngơ ngác. Lão Đường rất bất thường khi muốn một mình vào hoàng cung, Tôn Ngộ Không sao có thể đồng ý. Nhưng Từ Phương đã đoán được sự thật của quốc gia này, lại muốn xác nhận thêm mối quan hệ giữa Phật môn và đạo môn. Vì vậy, Từ Phương mới ngăn cản Tôn Ngộ Không, để mặc lão Đường một mình vào cung. Đương nhiên, hai người này vẫn luôn lén lút núp trong quán trọ xem náo nhiệt là thật. Vừa xem náo nhiệt, vừa quan sát phản ứng của Phật đạo hai nhà. Sư huynh, đến lúc này rồi, Phật môn và đạo môn đều không ai ra tay ngăn cản, chúng ta có nên đi ngăn cản một chút không? Tôn Ngộ Không quay sang nhìn Từ Phương, nếu tên đầu chọc này thật sự phá giới, cơ bản là Phật pháp đông độ sẽ trở thành trò cười. Trở thành trò cười thì trở thành trò cười, liên quan gì đến chúng ta? Từ Phương cũng không quay đầu lại, dù sao nhiệm vụ của chúng ta là bảo vệ Đường Tăng, ông ta phá giới hay không không liên quan đến chúng ta. Dù sao trước đó ông ta đã phạm giới trộm cắp, vọng ngữ, sát sinh, Phật đạo cũng không làm gì chúng ta. Cứ xem náo nhiệt thôi. Tôn Ngộ Không nghiêng đầu suy nghĩ, dường như cũng đúng là đạo lý này. Sư huynh, huynh nói chuyện nam nữ này thật sự thú vị như vậy sao? Sau khi nghĩ thông suốt, Tôn Ngộ Không lại nhìn về phía giường trong hoàng cung, nhỏ giọng hỏi. Từ Phương sững người, nhìn Tôn Ngộ Không từ trên xuống dưới, rồi cười sâu xa, ngươi muốn biết? Quay về tìm Bạch cô nương thử xem chẳng phải sẽ biết sao? Tôn Ngộ Không cười ngượng nghịu, lại nhỏ giọng hỏi, sư huynh, huynh đã thử chưa? Ngươi nói thừa, ta đã hoàn tục rồi. Từ Phương cười khà khà, nhưng chúng ta vẫn nên chú ý đến Đường Tăng bên kia đi. Chủ đề này tạm thời không thể nói nữa. Tại sao? Ta sợ 404. 2. Trên giường trong hoàng cung, lão Đường đã khổ sở giãy giụa, sắp không chống đỡ nổi cám dỗ, ý chí dao động. Nhưng ngay lúc này, trong linh đài của lão Đường không biết tại sao lại vang lên một tiếng thở dài. Thời gian còn dài, hà tất phải vội vàng. Trong tiếng thở dài, từng đợt phản âm liên tiếp truyền vào đầu óc Đường Tam Tạng. Lão Đường đột nhiên căng thẳng, dưới những phản âm này dường như đang giãy giụa, nhưng vẫn chưa đẩy nữ vương ra. Mau tỉnh lại. Đột nhiên, một tiếng sấm xuân vang lên, tiếng sấm rền truyền vào đầu óc lão Đường, khiến tinh thần ông chấn động, nhanh chóng tỉnh táo lại. Nguy hiểm thật. Lần này khiến lão Đường toát mồ hôi lạnh. Ông biết bên cạnh mình luôn có tiên Phật bảo vệ, vì vậy luôn không dám làm chuyện gì quá đáng. Chỉ là hôm nay không biết tại sao, nửa đẩy nửa ép, lại suýt chút nữa phá giới. Mà đến lúc này, lão Đường cũng không dám chậm trễ, vội vàng đẩy nữ vương ra. Dù sao cũng không biết giọng nói vang lên trong đầu mình là ai, nếu là do những đại lão trên trời phái xuống giám sát mình. Hôm nay nếu thật sự phá giới vào thời khắc cuối cùng, e rằng khó tránh khỏi sự trừng phạt của Phật môn. Không giữ được giới luật là một chuyện, phá giới lại là chuyện khác. Lão Đường vẫn chưa sống đủ đâu, vẫn chưa thành công sao? Lúc này, ở phía tây Tây Lương Nữ Nhi quốc, trong một dãy núi hoang vắng, động phủ sâu hun hút, một bóng người màu đen ngồi xếp bằng. Là ai? Rốt cuộc là ai? Ta tốn bao nhiêu công sức, vất vả lắm mới che giấu được sự chú ý của đám tà ma Phật môn, chỉ để đánh thức nguyên thần của ngươi, nhưng tại sao vẫn thất bại? Vừa nói, hai hàng nước mắt lăn dài trên má. Mà giọng nói trong linh đài của lão Đường, cảm nhận được lão Đường đã hoàn toàn tỉnh táo, cũng không khỏi thở dài, sư muội, quá nóng vội rồi. Trong quán trọ, Từ Phương và Tôn Ngộ Không há hốc mồm. Rõ ràng là bọn họ không nghe thấy giọng nói trong linh đài của lão Đường. Trong mắt bọn họ, lão Đường đã giữ được mình vào thời khắc cuối cùng, điều này khiến bọn họ nhìn lão Đường với con mắt khác xưa. Không ngờ lão Đường nhát gan, ý chí không kiên định đó, lại có thể tỉnh táo lại vào thời khắc cuối cùng. Sư huynh, làm sao bây giờ? Tên đầu chọc đó đã chống lại cám dỗ rồi. Tôn Ngộ Không nhìn Từ Phương không khỏi cười, con khỉ này học hư rồi. Ta chỉ nói xem náo nhiệt, chứ không nói nhất định phải để Đường Tăng phá giới. Bây giờ ông ta đã giữ được mình vào thời khắc cuối cùng, cũng nên đến lượt chúng ta ra sân rồi. Chúng ta đi làm gì? Tôn Ngộ Không ngẩn người, Phật đạo hai bên đều không ra tay, tên đầu chọc đó cũng đã tỉnh táo lại, để ông ta nhanh chóng đổi thông quan văn điệp, chúng ta đi Tây Thiên chẳng phải được rồi sao? Hơn nữa lão Tôn còn phải đi tìm con bọ cạp tinh đó, không có thời gian đâu. Không vội. Từ Phương kéo khỉ lại, trực tiếp dịch chuyển đến hoàng cung. Trưởng lão, đổi thông quan văn điệp sao lại đổi trên giường thế này? Từ Phương và Tôn Ngộ Không trong nháy mắt đã xuất hiện bên cạnh giường của nữ vương, cười nói. Lão Đường đỏ mặt, vội vàng bò dậy, khoác áo cà sa lên người. A Di Đà Phật, Từ Phương, Ngộ Không, may mà các ngươi đến. Nếu không hôm nay bần tăng nhất định mất trong sạch. Lão Đường nói năng hùng hồn, không hề thấy vẻ lúng túng vừa rồi. Nhưng trong lòng ông đã sớm mắng chửi ầm lên. Hai tên này quả nhiên vẫn luôn núp ở một bên xem náo nhiệt.
May mà cuối cùng mình đã giữ được mình. Hừ, trưởng lão đừng trách, chúng ta cũng vừa mới biết. Từ Phương cười nói, thời gian không còn sớm, nếu trưởng lão không ngại, chúng ta lên đường đi Tây Thiên thôi. Ngọc Đế ca ca. Nữ vương lúc này dường như cũng đã tỉnh táo lại, mặt đỏ bừng, huynh thật sự muốn đi Tây Thiên sao? A Di Đà Phật, nữ vương bệ hạ, bần tăng đã quy y cửa Phật, xin bệ hạ nhanh chóng đổi thông quan văn điệp cho bần tăng. Lão Đường cúi đầu nói. Có sự can thiệp của Từ Phương và Tôn Ngộ Không, hơn nữa nữ vương cũng đã tỉnh táo lại, dù không nỡ nhưng cũng không tiện giữ lão Đường lại nữa. Đương nhiên, việc Từ Phương trực tiếp dùng định thân pháp định trụ tất cả mọi người ở Tây Lương Nữ Nhi quốc cũng là nguyên nhân chủ yếu. Tôn Ngộ Không nhảy lên ngai vàng của nữ vương, trực tiếp lấy ấn của nữ vương đóng lên thông quan văn điệp. Mọi người tiếp tục lên đường đi Tây Thiên. Nhìn Từ Phương và Tôn Ngộ Không vừa đi vừa cười nói phía trước, lão Chư như quả cà bị xương giá, ủ rũ. Lão Sa vẫn im lặng như bình úp, tâm trạng của lão Đường thì lẫn lộn. Thật ra khi đối mặt với nữ vương, lão Đường thật sự đã dao động. Bây giờ tiếp tục đi Tây Thiên, không biết khi nào mới quay lại, cũng không biết còn có ngày gặp lại hay không. Trong lòng nhà sư không khỏi buồn bã vô hạn. Nhưng đúng lúc này, một trận cuồng phong nổi lên. Tôn Ngộ Không nắm chặt kim cô bổng, lạnh lùng nhìn cuồng phong nổi lên giữa đất bằng. Từ Phương cũng gật đầu. Đối với tai kiếp trên đường đi Tây Thiên, hắn và Tôn Ngộ Không đều rõ ràng. Hơn nữa, bọ cạp tinh ở núi Độc Tịch phía Tây Tây Lương Nữ Nhi quốc vẫn là mục tiêu của Tôn Ngộ Không trong chuyến đi này. Quả nhiên, trong cuồng phong, một bóng đen ẩn hiện. Yêu nghiệt, dám xuất hiện. Tôn Ngộ Không cười lạnh, vung kim cô bổng lên, đánh thẳng về phía trước. Ngộ Không, cẩn thận thủ đoạn của yêu quái này. Từ Phương biết bọ cạp tinh có một loại thiên phú thần thông, sợ Tôn Ngộ Không chịu thiệt, liền lên tiếng nhắc nhở. Lão Tôn biết. Ái chà. Tôn Ngộ Không nói được một nửa, bỗng nhiên kêu lên một tiếng đau đớn. Từ Phương thầm kêu không ổn, vừa định ra tay, bên tai lại vang lên giọng nói của Tôn Ngộ Không, sư huynh, để yêu quái này bắt Đường Tăng đi, chúng ta mới dễ ra tay. Chỉ trong khoảnh khắc do dự này, yêu phong liền cuốn Đường Tăng đi mất. Con khỉ này giở trò rồi. Lúc này Từ Phương tự nhiên hiểu Tôn Ngộ Không đang giả vờ. Dù sao hắn đã nhắc nhở Tôn Ngộ Không không có lý do gì lại trúng chiêu. Mà con khỉ này lại chủ động chịu thiệt, để lão Đường bị bắt đi, nhất định là muốn có lý do chính đáng để ra tay. Dù sao yêu quái đã bắt lão Đường, Tôn Ngộ Không mới có cớ đuổi tận bem tuyệt. Nếu không, ra tay trên địa bàn của lão quân mà không có lý do, không có cớ, lão quân tuyệt đối không thể mở cái lệ này. Xem ra ở một số phương diện, con khỉ này hiểu biết còn nhiều hơn ta. Từ Phương thầm nghĩ, sau đó tiến lên đỡ Tôn Ngộ Không, Ngộ Không, ngươi chịu thiệt rồi, bị yêu quái trích một cái. Tôn Ngộ Không ôm đầu, thật ra không cần Từ Phương nhắc nhở, hắn cũng biết bản mệnh thần thông của bọ cạp tinh. Dù sao Phật môn giao nhiệm vụ cho hắn, không thể không cho hắn bất kỳ manh mối nào. Nhưng Tôn Ngộ Không đã chủ quan, dựa vào thân thể cường tráng của mình để chống đỡ đảo mã độc châm của bọ cạp tinh. Nhưng hắn không ngờ rằng, đảo mã độc châm của bọ cạp tinh tuy uy lực không lớn, nhưng lại cực kỳ đau đớn, ngay cả kim thân của Như Lai cũng không chịu nổi, bị trích đến kêu lên. Thân thể của Tôn Ngộ Không chỉ là trò trẻ con thôi. Tên đầu chọc đó lại bị bắt đi rồi. Đi, theo lão Tôn đi cứu hắn. Lúc này, Tôn Ngộ Không tỏ ra đặc biệt tích cực, xoa đầu rồi lập tức nhảy dựng lên gọi lão Chư và lão Sa. Tuy nhiên, Từ Phương lại đưa tay ngăn Tôn Ngộ Không lại. Ngộ Không, khoan đã, ta đi gặp yêu quái đó trước. Từ Phương nhỏ giọng nói, ta luôn cảm thấy chuyện này có gì đó không ổn. Như Lai đã vội vàng muốn bem bọ cạp tinh như vậy, nhất định có nguyên nhân. Trước khi xuyên không, hắn đã đọc Tây Du Ký, nhớ rất rõ, bọ cạp tinh ở núi Độc Tịch là vì trích Như Lai mới bị đuổi khỏi Linh Sơn. Mà Như Lai cũng không hề do dự, sau đó liền phái tứ đại kim cương của Phật môn đi bắt bọ cạp tinh. Mà nguyên nhân không bắt được, chắc là vì bọ cạp tinh trốn đến địa bàn của lão quân, nên Phật môn không tiện trực tiếp ra tay. Bây giờ muốn mượn tay đội Thỉnh Kinh để diệt trừ bọ cạp tinh, Như Lai nhất định có chuyện gì không thể để người khác biết. Là kẻ thù của Phật môn, Từ Phương tự nhiên rất vui khi thấy chuyện này, rất muốn làm rõ nguyên nhân bên trong. Tôn Ngộ Không trầm ngâm một lát, sau đó gật đầu, cũng được, huynh đi xem tình hình trước, lão Tôn sẽ đến sau. Núi Độc Tịch không rộng, Từ Phương nhanh chóng xác định được vị trí. Nhưng khi đến động Tỳ Bà, hắn lại giật mình. Chỉ thấy lão Đường đã hôn mê, mà bọ cạp tinh lại trực tiếp kéo lão Đường lên giường, định làm chuyện nam nữ. Lão Đường này trắng trẻo mập mạp, đúng là có duyên với phụ nữ. Từ Phương bĩu môi, ho nhẹ một tiếng, hiện thân. Tiếng ho khan vang lên khiến yêu quái bọ cạp giật mình. Nàng vung tay, một cây đinh ba hiện ra chắn trước người. Ngươi cũng sốt ruột đấy, Từ Phương thản nhiên nói. Bọ cạp tinh, mặt che sau lớp mạng mỏng, cảnh giác nhìn Từ Phương. Thần thương chảm ma, ta biết ngươi có nó. Vậy mà ta vẫn dám bắt người ngươi bảo vệ, chẳng lẽ ngươi nghĩ mình đánh thắng được ta sao? Nàng không hề vội vàng, thời gian còn nhiều. Biết ta có mà vẫn dám bắt người ta bảo vệ, chẳng lẽ ngươi nghĩ mình đánh thắng được ta sao? Từ Phương lặp lại câu hỏi. Bọ cạp tinh nghiến răng, bỗng nhiên quỳ xuống. Thần tướng Từ Phương, ta chỉ muốn gặp sư huynh của ta. Sư huynh?
sư huynh ngươi chẳng phải đã đầu thai rồi sao? Từ Phương biết rõ sư huynh của Bọ Cạp Tinh là ai, nhưng vẫn hỏi ngược lại. Cả tam giới đều biết sư huynh nàng đã đầu thai thành Đường Tam Tạng. Đường Tam Tạng là Đường Tam Tạng, không phải Kim Thiền Tử. Hắn từng thấy nguyên thần Kim Thiền Tử trong cơ thể Đường Tăng, nhưng không thể nói ra. Nếu không, hắn đến gặp Bọ Cạp Tinh làm gì? Chẳng phải là để moi thông tin từ miệng nàng ta sao? Không, nguyên thần của sư huynh chưa hề biến mất, tuyệt đối chưa. Bọ Cạp Tinh kích động. Năm xưa, Như Lai tuy bem sư huynh, nhưng không hề tiêu diệt nguyên thần của huynh ấy. Trước đây, ta còn cảm nhận được nguyên thần của sư huynh ở trong người Đường Tăng. Ngươi cảm nhận được nguyên thần của Kim Thiền Tử? Từ Phương giật mình. Khi nào? Chẳng lẽ là lúc Đường Tam Tạng vào cung Nữ Nhi Quốc? Đúng vậy. Bọ Cạp Tinh gật đầu mạnh mẽ, phẫn uất nói, đáng tiếc Phật môn đã ngăn cản. Tuy ta đã đánh thức nguyên thần của sư huynh, nhưng cuối cùng vẫn không thể khiến huynh ấy sống lại. Từ Phương gật đầu. Giờ hắn mới hiểu vì sao Đường Tăng bị nữ vương mê hoặc, vì sao nữ vương lại khao khát đến vậy, và vì sao Đường Tăng cuối cùng vẫn giữ được mình. Hóa ra là do Bọ Cạp Tinh nhúng tay vào. Điều này cũng giải thích được vì sao nữ vương Nữ Nhi Quốc từ nhỏ chưa từng thấy đàn ông. Đối với nàng, đàn ông chỉ tồn tại trong truyền thuyết, vậy mà Nữ Nhi Quốc không phải chưa từng có đàn ông đến, tại sao nữ vương lại chưa từng gặp? Bởi vì Nữ Nhi Quốc cần một tấm bình phong giả tạo, cũng giống như Đường Tăng trong đội Thỉnh Kinh. Từ trước đến nay, Đường Tăng đại diện cho mặt nạ đạo đức giả của đội Thỉnh Kinh. Đáng tiếc, theo hành trình Thỉnh Kinh, lớp mặt nạ này đang dần biến mất. Còn nữ vương Nữ Nhi Quốc thì đại diện cho bộ mặt của Tây Lương Nữ Quốc. Nhưng sự xuất hiện của đội Thỉnh Kinh đã cho nữ vương một cơ hội để phá vỡ xiềng xích số phận. Vì vậy, nàng thà từ bỏ vương vị, cũng muốn lấy người đến từ Đông Thổ Đại Đường. Khi gặp Đường Tăng, trong lòng nàng hẳn tràn đầy hy vọng về tương lai, tin rằng Đường Tăng có thể thay đổi vận mệnh cả đời mình. Đáng tiếc, tất cả chỉ là ảo tưởng. Hy vọng biến thành tuyệt vọng, bởi vì bản thân Đường Tăng cũng chỉ là một con cờ, không có nhân cách riêng. Hơn nữa, dù là Phật môn hay đạo môn, cũng sẽ không cho phép chuyện này xảy ra. Năm xưa, ta tu luyện tẩu hỏa nhập ma, sư huynh vì ta mà cầu xin sư tôn ban thuốc. Đáng tiếc sư tôn không đồng ý, sư huynh liền lén lấy thuốc cho ta trị thương. Thấy mình không thuyết phục được Từ Phương, Bọ Cạp Tinh lại nói. Đáng hận Như Lai phát hiện ra, liền ra tay bem sư huynh. Trong cơn giận dữ, ta đã làm bị thương Như Lai, rồi bỏ trốn khỏi Linh Sơn. Vì vậy, sau đó Ngọc Đế phái tứ đại kim cang bắt ngươi liền trốn đến Tây Lương Nữ Quốc này. Từ Phương hỏi, nhưng việc này thì có liên quan gì đến việc ngươi gặp Kim Thiền Tử? Ngươi đã thử ở Vương cung Nữ Nhi Quốc rồi, ngươi không thể đánh thức hoàn toàn nguyên thần của Kim Thiền Tử. Giờ dù bắt được Đường Tăng thì có ích gì? Đây là điều Từ Phương hoàn toàn không hiểu. Dựa theo phản ứng của Phật môn và thông tin hắn biết, Bọ Cạp Tinh trốn chui trốn nhủi ở địa bàn của lão quân, chỉ có thể coi là cầm cự lay lắt. Chẳng lẽ nàng ta không biết, một khi lộ diện, Phật môn sẽ không tha cho nàng? Ta không còn thời gian để chờ đợi nữa, đây là cơ hội cuối cùng của ta. Bọ Cạp Tinh nói nhỏ, ta đã hiến tế thọ nguyên của mình để đổi lấy cơ hội sư huynh sống lại. Một khi Đường Tăng phá giới, sư huynh sẽ sống lại. Đáng hận là ở trong vương cung, Đường Tăng lại có thể chống lại cám dỗ. Đến đây, Từ Phương mới hoàn toàn hiểu rõ vì sao Bọ Cạp Tinh lại cố chấp muốn phá vỡ nguyên dương của Đường Tăng, vì sao nàng ta lại nóng vội như vậy. Nguyên nhân là nàng ta phải nắm bắt cơ hội này, bởi vì theo lời nàng ta nói, nàng đã hiến tế thọ nguyên của mình. Nếu bỏ lỡ cơ hội này, e rằng sẽ không còn cơ hội gặp lại nữa. Ngươi làm thế nào để hiến tế thọ nguyên? Từ Phương vừa hỏi xong, chưa kịp để Bọ Cạp Tinh trả lời, một tiếng thở dài vang lên, sư muội, hà tất phải vậy? Từ Phương và Bọ Cạp Tinh quay đầu lại, thấy Đường Tăng đang ngồi ngay ngắn, hào quang thánh khiết bao phủ lấy cái đầu chọc, khiến hắn trông vô cùng trang nghiêm. Từ thí chủ, chúng ta lại gặp nhau rồi. Đường Tăng cất tiếng chào. Từ Phương nhíu mày, Kim Thiền Tử, A Di Đà Phật, chính là Bần Tăng. Kim Thiền Tử thở dài. Không biết Từ thí chủ có thể cho Bần Tăng chút thời gian để giải quyết chuyện giữa Bần Tăng và sư muội hay không? Được thôi, nếu ngươi đã tỉnh lại, vậy giao cho ngươi. Từ Phương gật đầu. Hắn đã hiểu rõ ràng mọi chuyện của Bọ Cạp Tinh, cũng có phán đoán nhất định về một số chuyện trong Phật môn. Vì nguyên thần Kim Thiền Tử đã tỉnh lại, hoặc nói là tạm thời tỉnh lại, vậy chuyện này cứ giao cho hắn ta xử lý, coi như là một ân huệ nhỏ. Sư huynh, Bọ Cạp Tinh không kìm được nước mắt, lao đến ôm chầm lấy Kim Thiền Tử. Lúc này, Từ Phương lắc đầu, rời khỏi Độc Tịch Sơn. Giờ hắn đã hiểu vì sao Tôn Ngộ Không lại nhất quyết đưa Đường Tăng đến Tây Lương Nữ Quốc. Tây Lương Nữ Quốc là địa bàn của lão quân, Phật môn đã đạt thành thỏa thuận với lão quân. Tôn Ngộ Không đưa Đường Tăng đi chơi gái, tuy bề ngoài là để trả thù Đường Tăng, nhưng thực chất là để kích thích Bọ Cạp Tinh ra tay. Dù sao Bọ Cạp Tinh và Kim Thiền Tử cũng có gian tình, chuyện này Từ Phương đã biết từ hồi tham gia Vu Lan hội. Bọ Cạp Tinh sống ở Độc Tịch Sơn hàng trăm năm, tự nhiên hiểu rõ Tây Lương Nữ Quốc là nơi nào. Nếu Tôn Ngộ Không đưa người đàn ông khác đến chơi gái, Bọ Cạp Tinh chắc chắn sẽ không quan tâm. Nhưng, chớ trêu thay, trong cơ thể Đường Tăng lại có nguyên thần của người yêu nàng ta,
Bọ cạp tinh sao có thể chịu đựng được. Quyền lực khiến đàn ông điên cuồng, tình yêu khiến phụ nữ mất trí. Một khi nàng ta ra tay, cũng sẽ đặt dấu chấm hết cho sinh mệnh của mình. Tôn Ngộ Không nhận nhiệm vụ của Phật môn, sẽ không để bọ cạp tinh sống sót. Đương nhiên, dù Tôn Ngộ Không không ra tay, bọ cạp tinh đã hiến tế thọ nguyên của mình để đổi lấy phương pháp giúp nguyên thần Kim Thiền Tử sống lại, nàng ta cũng không sống được bao lâu nữa. Hiện tại, điều Từ Phương chưa nghĩ ra là bọ cạp tinh đã hiến tế thọ nguyên như thế nào, hoặc là ai đã dạy nàng ta phương pháp hiến tế thọ nguyên này. Dựa theo những gì Từ Phương thấy ở Vu Lan hội, Kim Thiền Tử được Tỳ Lam Bà Bồ Tát chỉ điểm, người cuối cùng cứu bọ cạp tinh chắc chắn cũng có liên quan đến Tỳ Lam Bà Bồ Tát. Nếu không, với thực lực của bọ cạp tinh, muốn trốn thoát khỏi Linh Sơn là vô cùng khó khăn. Giờ bọ cạp tinh dùng phương pháp hiến tế để đổi lấy cơ hội cho nguyên thần Kim Thiền Tử sống lại, rất có thể cũng có liên quan đến Tỳ Lam Bà Bồ Tát. Nhưng điều khiến Từ Phương không hiểu là Tỳ Lam Bà Bồ Tát rốt cuộc là người của phe nào. Bề ngoài, Tỳ Lam Bà Bồ Tát là Bồ Tát của Phật môn, nhưng con trai bà ta, Mão Nhật Tinh Quân, lại là người của Thiên Đình, hơn nữa còn nằm trong Nhị Thập Bát Tú. Nhị Thập Bát Tú đa phần lại là người của đạo môn. Thậm chí, Tỳ Lam Bà Bồ Tát cứu bọ cạp tinh khỏi Linh Sơn, giờ theo nguyên tắc, Mão Nhật Tinh Quân lại bem bọ cạp tinh. Loạn, thật sự quá loạn. Từ Phương lắc đầu, đi về phía Tôn Ngộ Không và những người khác. Sư huynh, tên đầu chọc đó đâu? Tôn Ngộ Không nhảy đến, nhìn sau lưng Từ Phương, hỏi, có phải đến lượt lão Tôn ra tay rồi không? Không cần đâu, yêu quái đó sống không được bao lâu nữa. Từ Phương lắc đầu thở dài. Nguyên thần Kim Thiền Tử tuy đã tỉnh lại, nhưng Từ Phương thấy rõ, hắn ta chống đỡ không được bao lâu. Nếu không, cũng sẽ không đợi đến bây giờ mới xuất hiện. Dù sao năm xưa ở Linh Sơn, Từ Phương đã tận mắt chứng kiến tình cảm giữa Kim Thiền Tử và bọ cạp tinh. Còn nhục thân của Đường Tăng hiện tại có thể bị nguyên thần Kim Thiền Tử tạm thời khống chế. Từ Phương cũng từng nghĩ đến, rất có thể là do cơ thể Đường Tăng có khuyết điểm nào đó, khiến Kim Thiền Tử thừa cơ hội. Nhưng khe hở này không thể tồn tại lâu dài, nếu không Phật môn chắc chắn sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Năm xưa, khi Đường Tăng vừa tròn tháng, mẹ hắn, Ân Văn Kiều, đã thả hắn xuống sông. Để lại dấu hiệu, bà đã cắn đứt một ngón chân út của Đường Tăng. Điều này khiến Đường Tăng từ khi tròn tháng đã bị khuyết tật. Mà theo nghĩa này, người duy nhất trên tam giới từng ăn thịt Đường Tăng dường như chỉ có Ân Văn Kiều. Đường Tăng lớn lên ở chùa Kim Sơn đến năm 18 tuổi, dung mạo Ân Văn Kiều vẫn không thay đổi. Đáng tiếc là Ân Văn Kiều sau đó đã tự sát, nên không thể kiểm chứng thịt Đường Tăng có thực sự trường sinh bất lão hay không. Điều duy nhất có thể chứng minh là thịt Đường Tăng có thể giữ gìn nhan sắc. Thông qua khuyết điểm trên chân Đường Tăng, nguyên thần Kim Thiền Tử có thể tạm thời sống lại, thậm chí khống chế nhục thân của Đường Tăng, nhưng tuyệt đối không thể kéo dài. Nói đúng ra, Kim Thiền Tử và bọ cạp tinh đều là những người đáng thương. Một người là tín đồ Phật giáo Mộ Đạo, một người vì theo đuổi tình yêu mà lên trời xuống đất, hai nơi mênh mông đều không thấy. Hiến tế thọ nguyên, chỉ để tìm kiếm một tia hy vọng sống. Ở Độc Tịch Sơn này, đã là cơ hội cuối cùng của nàng. Có lẽ nàng ta cũng biết, một khi Đường Tam Tạng đến Tây Thiên Linh Sơn, thành tựu Phật quả, thì Kim Thiền Tử có lẽ sẽ vĩnh viễn không thể sống lại nữa. Theo nghĩa này, bọ cạp tinh có sai không? Từ Phương không biết. Hắn chỉ biết, đây là một người phụ nữ ngu ngốc vì tình yêu mà sẵn sàng từ bỏ tất cả. Nhưng người phụ nữ ngu ngốc này lại là một dòng suối trong lành giữa tam giới hỗn độn này. A Di Đà Phật. Lúc này, một tiếng niệm Phật vang lên. Từ Phương và những người khác quay đầu lại, thấy Đường Tăng đang lặng lẽ đi tới. Đại sư, sư muội của ngươi. Từ Phương biết người trước mặt vẫn là Kim Thiền Tử, nhưng từ biểu cảm không vui không buồn của hắn ta, lại không nhìn ra chút dao động nào. Kim Thiền Tử năm xưa, người sẵn sàng vì sư muội mà trộm thuốc, có lẽ đã bị mài mòn trong luân hồi. Nàng ấy đã đầu thai rồi. Đường Tăng nói nhỏ. Nguyên thần của Bần Tăng cũng không còn gì lưu luyến nữa. Chỉ tiếc sư tôn Như Lai. Thôi, không nhắc nữa. Hắn đã không còn là sư tôn năm xưa nữa. Giờ hắn ta đầy dã tâm. Đối với chuyện này, Từ Phương cũng bất lực. Tuy hắn có thù với Phật môn, nhưng dù muốn lật đổ Phật môn, đó cũng là chuyện của sau này. Hiện tại, hắn chưa đủ thực lực. Từ thí chủ, chúng ta cũng coi như quen biết.